Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tận thế cuồng phong băng giá toàn cầu đang đến. Sau khi tôi tái sinh, tôi đã vay 100 triệu để mua biệt thự, xây dựng pháo đài tận thế, lắp đặt hàng rào bảo vệ xung quanh pháo đài, đồng thời tích trữ một lượng lớn vũ khí và đạn dược, cũng như tất cả các loại thuốc dùng được trong vài thập kỷ tới. Tích trữ nhiều thức ăn, đem tất cả cất vào một chỗ riêng của mình. Bởi vì kiếp trước tôi bị Bạch Tiểu Thiến xấu xa mê hoặc, mở cửa và cho cô ta rất nhiều thức ăn trong nhà. Đến cuối cùng, cô ta còn đánh tôi, còn chặt xương tôi nấu canh. Sau khi suy nghĩ một chút, Đức Phát mới nghĩ đến bản thân đã bỏ qua một điều rất quan trọng, đó là nguồn nước sinh hoạt. Làm sao mình có thể quên một thứ quan trọng như nước chứ? Đến lúc đó bên ngoài sẽ là âm 6-70 độ. Và ra ngoài có nghĩa là có thể gặp nguy hiểm. Đức Phát nghĩ rồi, sau đó anh ta đặt hàng trực tiếp thông qua nền tảng giao hàng. Mua rất nhiều thùng chứa nước khổng lồ, đủ để dùng trong vài năm nữa. Anh shipper đã giao hàng tận nơi cho Đức Phát. Nhìn thấy Đức Phát mua nhiều vật tư như vậy, hàng xóm xung quanh đều tò mò. Trương Đức Phát có vấn đề gì không? Không phải chứ, sao nhiều đồ tiết tệ thế? Đúng vậy, mấy ngày trước anh ta vừa cải tạo nhà. Tôi thấy rất nhiều người mang theo tấm thép dày mười mấy cm. Có thể là não bị hỏng rồi, không người ta xây pháo đài tận thế. Tôi cũng xem rất nhiều video. Có một số người giàu nhàm chán nên làm mấy thứ đó. Chẳng phải hoàn toàn là lo lắng vô ích sao? Đúng vậy, bây giờ lại mua nhiều thùng nước lớn như vậy. Chắc không phải anh ta sợ sẽ hết nước trong tương lai chứ? Chắc là đầu óc có vấn đề rồi. Bây giờ các người cứ cười lão tử đi cho đến ngày tận thế tới. Mấy người sẽ hiểu bản thân đã ngu ngốc như thế nào. Đức Phát, anh mua nhiều vật tư như vậy để làm gì? Có gì cần giúp đỡ thì nói cho tôi biết. Tôi sẽ giúp anh. Chú bảo vệ luôn làm nhiệm vụ của mình. Ở kiếp trước, vì giúp đỡ hai mẹ con sắp chết đói, đã tặng phần lương thực cuối cùng của mình. Tự mình chết đói. Chú bảo vệ cũng không tệ, phải nhắc nhở anh ấy. Năm nay nhiệt độ có chút bất thường. Tôi có thông tin nội bộ. Mùa đông này rất khó khăn, phải đề phòng. Tốt nhất anh cũng nên tích trữ thêm đồ ăn thức uống, không thì đến lúc đó vật tư lại tăng giá. Thông tin nội bộ của Đức Phát có thật sự đáng tin không? Nhìn xem tôi đã chuẩn bị bao nhiêu thứ rồi. Anh có thể tích trữ mì gói và nước khoáng. Những thứ này mua nhiều cũng không sợ. Lưu đại gia ở bên cạnh nghe vậy lại đi tới, nói với Đức Phát: cậu tuyệt đối đừng nói những lời này lung tung. Bây giờ thời bình này làm sao có thể thiếu vật tư? Nói những lời như vậy cẩn thận bị người ta tố cáo cậu tung tin đồn nhảm. Đến lúc đó sẽ được chú công an mời uống trà đấy. Những gì tôi có thể nhắc nhở đã nhắc nhở xong rồi. Tin hay không là việc của mọi người. Sau khi về nhà, Đức Phát đổ nước đầy tất cả các xô. Cứ như vậy, thời gian trôi qua từng ngày. Rất nhanh đã qua hơn 20 ngày. Không còn sang ngày tận thế. Đức Phát quyết định chơi lớn. Nhà kho khổng lồ ở siêu thị. Chỉ cần lấy được nhà kho này, anh có thể có được vật tư không thể sử dụng hết trong 3 đời. Đức Phát quyết định dùng phương pháp đơn giản nhất, đó là bỏ thuốc vào nước trà của nhân viên. Bởi vì những người này đều là người quen của Đức Phát, cho nên Đức Phát rất dễ dàng thành công. Chờ đến khi hiệu quả của thuốc bắt đầu, họ ngủ tiếp đi. Sau khi làm tất cả những điều này, Đức Phát đến kho siêu thị. Ở đây có 1 tấn nước khoáng, đồ uống, thức ăn, đủ thứ. Trong một đêm, tất cả đều cho hết vào nhà kho của mình. Nhanh chóng dọn sạch toàn bộ kho siêu thị. Quản lý, có chuyện lớn rồi. Dậy đi, có chuyện gì vậy? Có chuyện gì vậy? Có chuyện lạ. Nhà kho của chúng ta đã bị mất sạch chỉ sau một đêm. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Tại sao tất cả các vật tư trong nhà kho đều biến mất? Đúng vậy, vật tư bên trong nhà kho này ít nhất cũng trị giá hàng chục tỷ. Cho dù là dùng xe tải lớn, cũng phải mấy ngày mới có thể kéo xong. Dù sao mọi thứ trong nháy mắt đều không còn nữa, khiến những người vừa mới tỉnh đều im lặng. Mọi người đều làm ca đêm, buổi tối ngủ quên cũng là chuyện thường xảy ra. Chuyện này thật kỳ lạ. Chúng ta không giải quyết được, hay là gọi điện thoại thông báo cho người ở trên đi. Mặc dù mọi người đều rất lo lắng, nhưng cũng không quá sợ hãi. Dù sao mọi chuyện càng lớn, trách nhiệm cũng càng lớn. Mọi người đều gật đầu đồng ý. Gọi ngay, thông báo cho quản lý kho hàng biết chuyện này. Sau khi người quản lý nghe được tin tức, cả người đều hoảng hốt. Thậm chí còn tưởng rằng Đức Phát đang đùa với cô ta. Và Đức Phát giả vờ như không biết gì cả. Dù sao hàng chục tỷ vật tư, tất cả đều vào trong không gian của anh.
Cuối cùng, ngày đó đã đến. Chỉ vài phút sau, bầu trời bên ngoài bắt đầu nổi lên những bông tuyết dày đặc. Ban đầu bông tuyết chỉ to bằng cái móng tay, nhưng chưa đầy 2 phút sau, bắt đầu có tuyết rơi. Gió ngoài cửa sổ bắt đầu gào thét. Tuyết bên ngoài dường như chỉ trong nháy mắt trở nên rất đáng sợ. Trên cả thành phố, đột nhiên xuất hiện tuyết rơi dày đặc trên bầu trời. Nhiệt độ xuống đến âm 20 độ. Nhìn lại bên ngoài, những bông tuyết đã nhấn chìm cả thành phố. Trong lòng Đức Phát yên tâm hơn rất nhiều. Ngay lúc này, cô gái đào mỏ của Đức Phát, bạn gái cũ Bạch Tiểu Thiến gọi điện. Cô đã chia tay với tôi. Gọi tôi làm gì? Đức Phát, hôm nay bên ngoài lạnh quá. Trước đây anh tích trữ vật tư, có phải biết trước sẽ như này đúng không? Tôi chỉ nghe bạn bè nói thôi. Thảo nào anh tích trữ nhiều đồ thế. Đức Phát, anh cũng thật là... Loại chuyện này cũng không nói trước với em một chút. Làm em bị như bây giờ. Còn gì nữa không? Không gì nữa thì tôi sẽ cúp máy. Bên ngoài trời tuyết to quá. Tôi không thể ra ngoài. Không phải anh mua rất nhiều đồ ăn sao? Anh có thể cho em mượn một ít trước được không? Em sẽ trả lại cho anh khi cơn bão tuyết này kết thúc. Tính thêm cả lãi nữa. Đức Phát nghĩ cô cho rằng tôi vẫn là cái thằng bám đuôi kiếp trước à? Bây giờ Đức Phát chỉ muốn trêu chọc cô ta. Sau đó nhìn cô ta chết thê thảm như thế nào. Sau khi nói xong, liền chụp miếng bít tết trên bàn cùng rượu vang đỏ gửi cho cô ta xem. Sao cô không nói sớm? Đồ dự trữ ở nhà tôi gần ăn hết rồi. Nhìn miếng bít tết vừa được chiên sáng nay nè. Thật tuyệt, người ta cũng muốn ăn bít tết, uống rượu vang đỏ. Còn coi tôi như thằng khờ hồi trước à? Muốn ăn thì đi siêu thị mua. Xấu xa, anh thực sự không phải là một người đàn ông. Cho anh cơ hội tốt như vậy, anh cũng không biết nắm bắt, mà biểu hiện cho tốt một chút. Lúc này thức ăn ở chợ xung quanh tăng giá điên cuồng. Một củ khoai tây cũng có giá 100 tệ. Ở khu phố lúc này, dì Vương đã gọi hết các hộ đến rồi, nói mọi người đừng đi cướp đồ tiếp tế. Phải tin tưởng lãnh đạo của chúng ta. Ủy ban khu phố của chúng ta sẽ giúp mọi người vượt qua thảm họa này. Mọi người phải nghe theo sắp xếp, đừng gây rắc rối cho chính quyền. Tuyết lớn như vậy, không biết khi nào mới dừng lại. Bây giờ chúng ta đều không ra khỏi cửa được. Tại sao không thể tích trữ vật tư? Đúng vậy. Nếu không, tất cả chúng ta ra ngoài mua ít đồ ăn về đi. Mấy ngày nay đồ ăn lại tăng giá nữa. Mọi người xem bây giờ khoai tây bao tiền. Đã 100 đồng một củ rồi. Các người đang làm gì vậy? Cướp bóc hàng hóa sẽ chỉ dẫn đến giá cả tăng vọt. Đến lúc đó mọi người đều không đủ tiền mua đồ ăn. Nếu ai dám tích trữ hàng, bị tôi phát hiện ra, đừng trách tôi báo cáo với chính quyền, để người đó đến chỗ chủ công an uống trà. Dì Vương của ủy ban khu phố này cũng thật là không cho mọi người đi tích trữ vật tư. Đây là để những người này chờ chốt vô ích sao? Đức Phát, tôi nghe nói anh có rất nhiều vật tư. Anh không thể là tấm gương xấu cho mọi người. Gần đây anh phải thành thật đi. Nếu tôi lại phát hiện anh tích trữ thêm vật tư, đừng trách dì Vương này không nói tình cảm. Dì Vương, trận bão tuyết này sẽ kéo dài bao lâu không ai biết. Nếu thời gian dài, đến lúc đó mọi người không có gì ăn, sẽ chết đói. Bà có thể chịu trách nhiệm này không? Phải, bà không cho chúng tôi ra ngoài dự trữ. Đói bụng rồi, xảy ra chuyện rồi, bà có chịu trách nhiệm không? Dì Vương thấy mọi người đều đứng ra phản bác mình. Lúc này nội tâm hoảng loạn một phen, đồng thời trong lòng càng thêm căm hận. Đức Phát, đừng kích động mọi người ở đây. Đây là 6 phạm quy định. Cẩn thận tôi báo cáo anh. Ôi chao, dì Vương ơi, dì đừng có đổ lỗi cho tôi. Yên tâm đi, bên ngoài lạnh quá, bảo tôi ra ngoài, tôi cũng không ra. Hai người nói chuyện tiếp đi, tôi về nghỉ ngơi. Thằng nhóc này thật là kiêu ngạo. Lát nữa nghĩ cách tìm cơ hội làm khó anh ta một chút. Dì Vương là một người hay ghi thù hận. Sáng sớm lại gọi các chủ hộ tới, chắc chắn không có gì tốt. Đức Phát, bây giờ các con đường bên ngoài đều bị tuyết dày phong tỏa. Lát nữa anh dẫn một vài người ra dọn tuyết đi. Dọn dẹp đường đi. Quét tuyết. Tuyết cao 3 mét. Thôi, bà quét một cái cho tôi xem. Trời lạnh thế này, đi ra ngoài một lát là có thể đông lạnh thành kem que. Bà già thật đúng là không sợ chớp. Đúng vậy, bên ngoài âm 70 độ.
Sau khi ra ngoài chắc sẽ bị tê cóng. Chúng tôi không phải là người Đông Bắc, không có thiết bị chống lạnh tốt. Làm sao ra được? Thái độ của các anh là gì? Việc dọn tuyết đâu phải vì tôi, mà là vì mọi người. Đức Phát, tôi nhân danh ủy ban ra lệnh. Mấy người phải ra ngoài quét tuyết. Nếu không, sau thảm họa này, tôi sẽ báo cáo mấy người với chính quyền. Nếu là vì lợi ích của mọi người, dì Vương và những người trong ủy ban khu phố nên dẫn đầu đi quét tuyết mới đúng. Hơn nữa, nếu nói là trẻ trung và khỏe mạnh, tại sao bà chỉ gọi chúng tôi? Bà nghĩ chúng tôi dễ bắt nạt đúng không? Những người giàu có và phú nhị đại thì không thấy bà gọi đến. Sao? Nhắc tới mấy người đó thì bà im hả? Sao bà không đi tìm những kẻ đó? Cùng mấy tên đầu đường xó chợ như Lý Phú Quý đi quét tuyết nhỉ? Tôi nghĩ cho mọi người. Mà lại có một số người mặc cả từng tí, không có chút cống hiến nào. Quả thực là vết nhơ của khu phố chúng ta. Tôi không có bên nặng bên khinh ai cả. Chỉ là không cần thiết phải gọi từng người một. Hy vọng mọi người hiểu rõ. Đừng tự tin rắc rối mà không có lý do. Ôi dào, bà Vương nói nghe dễ nhỉ. Bà có bản lĩnh thì đi gọi Ngô Thiên Bá và Lý Phú Quý đến đây để quét tuyết đi. Dì Vương bị làm cho khó xử, đành phải gọi điện thoại. Bà ta rất lịch sự. Xin chào, tôi là dì Vương của ủy ban khu phố. Hy vọng anh có thể mang theo dụng cụ cùng đi ra ngoài quét tuyết. Quét tuyết? Quét cái đầu bà ấy. Bà có mù không? Không thấy bên ngoài có tuyết lớn như vậy sao? Đầu óc có vấn đề gì không? Có bệnh thì đến bệnh viện xem. Đừng đùa ở đây. Nếu còn gọi điện hoặc nhắn tin cho lão tử nữa, lão tử đánh bà đấy. Có tin không? Sau khi bên kia cúp điện thoại, dì Vương lại tìm một tên bạo chối địa phương khác gọi điện thoại. Xin chào, tôi là dì Vương từ ủy ban khu phố. Hy vọng anh có thể cùng nhau đi quét tuyết được không? Lão tử mỗi tháng đều trả phí để nuôi bà. Là phí công hết sao? Nếu không có ông đây, các người trong hội đồng khu phố đều sẽ chết đói. Mỗi ngày cầm tiền của chủ hộ để làm việc, tự coi mình là chủ hộ. Bà là con chó giữ cửa cho tôi, bà biết không? Tôi có thể có được như thế này, tôi có thể có hôm nay, đều dựa vào nỗ lực của cha mẹ và bản thân. Có giống các người không? Mau đi quét tuyết đi. Đúng lúc tôi không có ở đây. Nếu không tôi sẽ rớt bà đấy. Bà có tin không? Dì Vương tức quá. Nhưng không giận Ngô Thiên Bá và Lý Phú Quý, mà là tức giận Đức Phát. Bởi vì bà ta cảm thấy đều là bởi vì Đức Phát dẫn đầu, không nghe lệnh bà ta nên bà ta mới có thể mất mặt như vậy. Đức Phát, anh có tình gây sự với tôi đúng không? Nói xem anh muốn gì? Tôi bảo mọi người ra ngoài quét tuyết. Tôi có vì lợi ích của mọi người không? Giờ thì tốt rồi. Mọi người bỏ đi hết rồi. Chẳng lẽ chúng ta sẽ bị nhốt trong nhà mãi sao? Bà đừng giả vờ nữa. Bà cũng chả phải thứ gì tốt đẹp. Bị người ta mắng đến cả tiếng thở cũng không dám thở. Đến chỗ tôi để tìm cảm giác tồn tại phải không? Nói cho bà biết, tôi không dễ bắt nạt. Còn nói nữa, cẩn thận tôi đánh bà đấy. Đức Phát nắm chắc tính cách của dì Vương. Chỉ là một người chuyên đi bắt nạt kẻ yếu. Quả nhiên sau khi Đức Phát nói ra những lời đe dọa này, lập tức khiến dì Vương sợ hãi. Bây giờ vẫn chưa nên chọc tức hắn. Đợi đấy, sau này mình có rất nhiều cách để làm cho anh sống không yên. Sớm muộn gì cũng có ngày anh đến cầu xin tôi. Bây giờ tôi sẽ không tranh luận với anh nữa. Anh cứ chờ đấy. Đức Phát bật hệ thống phát điện trong nhà. Hệ thống điện bắt đầu hoạt động. Đức Phát nhìn điện thoại, nhìn thấy nhóm các chủ hộ đang bàn luận sôi nổi. Nhà ai có đồ ăn không? Đồ ăn của nhà chúng tôi sắp hết rồi. Nhà chúng tôi không có gì ăn. Hơn nữa, điện và nước cũng ngừng hoạt động rồi. Cái quái gì thế này? Tôi trả 100.000 tệ. Ai có thể bán cho tôi một túi mì gói không? Hôm trước nhà tôi không có gì để ăn. Thắt lưng da bò của tôi vừa bị tôi ăn vào sáng nay. Lúc này tiền còn có ích gì? Trời lạnh thế này, mất nước, mất điện, điều hòa không khí hoàn toàn không dùng được nữa. Biết sống thế nào chứ? Chính quyền lúc này sao không đứng ra làm việc đi? Cứ tiếp tục như thế này, sợ là sẽ chốt cống hết. Hầu hết các chủ hộ đều nghe lời dì Vương của ủy ban khu phố. Không ai bảo ai, tất cả đều gọi điện hỏi thăm dì Vương. Dì Vương, trước đây chúng tôi đã nghe lời bà, không ra ngoài mua đồ. Bây giờ chúng tôi đều đang đói.
Không phải bà nói chính phủ sẽ giải quyết vấn đề này sao? Cách giải quyết đâu? Tin hay không thì mọi người cùng nhau lật đổ bà. Di Vương không biết làm thế nào để trả lời chất vấn của các chủ. Thật ra, tôi thực sự sợ những người đó gây chuyện và tự làm phiền mình. Đúng lúc này, lãnh đạo gọi điện thoại tới. Di Vương, hiện đang có thảm họa bão tuyết nghiêm trọng trên toàn thế giới. Nghe nói đây là thảm họa tuyết hiếm có một lần trong hàng trăm năm. Có lẽ chúng ta sẽ có một cuộc đại diệt chủng. Đó là ngày tận thế. Ngày tận thế thây ma, nhân loại chúng ta vẫn có thể diệt trừ. Đối mặt với tự nhiên chúng ta đành bó tay. Hơn 1 tỷ người không thể chăm sóc hết được. Phần lớn thành phố đã sụp đổ. Khoảng thời gian tiếp theo, nếu muốn sống, bà phải tích trữ nhiều vật tư hơn. Chúng ta chỉ có thể dựa vào chính mình, nhất định phải tích trữ nhiều vật tư hơn, đặc biệt là thức ăn, nước uống và những thứ giúp sưởi ấm. Sau khi dì Vương nghe được lời lãnh đạo nói, sợ hãi không nhẹ, cũng không biết làm thế nào để nói với các chủ hộ. Lúc này dì Vương nghĩ ra một ý tưởng tồi tệ. Dì Vương lập tức mở điện thoại ra, bắt đầu la hét trong nhóm chủ hộ. Các chủ hộ, thảm họa chỉ là tạm thời. Thời tiết bên ngoài quá lạnh. Mất nước và mất điện cũng không có gì lạ. Chính quyền đã tìm người đi sửa rồi. Trong thời gian đặc biệt này, mọi người, từ bây giờ, hội đồng khu phố sẽ thu thập vật tư của mỗi hộ gia đình, sau đó thống nhất phân phối cho mọi người. Đức Phát cầm điện thoại, nhìn tin nhắn của dì Vương trong nhóm cư dân. Trước khi tái sinh, dì Vương dùng cách này lừa rất nhiều vật tư từ tay người khác, làm nhiều chuyện xấu. Có lần tôi thấy một cô gái vì muốn ăn một gói mì gói mà để một vài người đàn ông làm bất cứ điều gì, cuối cùng khóc cạn nước mắt mà chết. Dì Vương đang đi từ nhà này sang nhà khác thu thập vật tư. Sẽ luôn có một số người nhút nhát, bởi vì sợ hãi mà nghe theo lời của dì Vương, đưa vật tư cho bà ta. Cũng có một số người mạnh mẽ là không cho bà ta. Dì Vương, bà xem bên ngoài tuyết rơi dày 3 mét. Không thể ra ngoài được. Đồ ăn của mỗi nhà đều không đủ ăn. Bà còn đi thu thập lại và phân phối thống nhất. Bà làm vậy có đúng không? Dám đòi vật tư của tôi sẽ đánh nhau với bà. Thử đi. Lại đây. Tôi đã nói rồi, bây giờ là thời điểm bất thường. Đương nhiên phải dùng biện pháp đặc biệt. Yên tâm đi, bão tuyết sẽ sớm qua thôi. Cứ để mọi người tích trữ đồ trước đã. Chỉ cần phân phối lại thôi. Những lúc như thế này, nhiều người không có đồ ăn. Mọi người ích kỷ như vậy sao? Không có vật tư chắc chắn sẽ ủng hộ dì Vương. Những người có vật tư chắc chắn sẽ không. Nhân loại vẫn luôn như vậy. Dì Vương thấy vật tư bên này không lấy được, quay đầu liền gọi điện thoại cho Đức Phát. Đức Phát, chắc anh có nhiều đồ dự trữ lắm. Tôi nhớ, lần trước anh đã mua một xe lớn vật tư. Bây giờ mọi người đều thiếu đồ dùng. Đã đến lúc anh phát huy tinh thần rồi, yên tâm đi. Mọi người chắc chắn sẽ nhớ ơn anh. Đời trước, mọi người không ngờ được mức độ nghiêm trọng của thảm họa này. Một vài người có nhiều vật tư đã lấy vật tư ra, hỗ trợ dì Vương. Bà ta không những không biết ơn, thấy những người đó trong nhà còn nhiều vật tư rất chớt, cướp hết đồ ăn. Dì Vương này đúng là một bà già đáng ghét. Thật không may, đồ của nhà chúng tôi cũng đã ăn hết rồi. Ngay tận thế nhà ai có nhiều vật tư như vậy. Nếu không thì dì Vương, bà thu thập được vật tư thì làm ơn chia cho tôi một phần đi. Đức Phát, tôi nói chuyện anh không hiểu phải không? Anh đùa ai vậy? Chắc chắn anh còn có rất nhiều thứ trong nhà. Anh đã mua mấy xe vật tư, sao có thể ăn hết được? Tôi không tin. Nói cho anh biết, đây cũng là ý của phía trên đó. Hãy thành thật khai báo mọi thứ ở nhà, gửi cho tôi đi. Thật sự không nói dối bà, nhà tôi không còn gì cả. Dì Vương, nếu không thì bà tặng tôi mấy gói mì đi, tôi sẽ nhớ ơn bà. Là thành viên của ủy ban khu phố, bà không thể không tiên phong. Đâu nhỉ? Hừ, Đức Phát, anh nghĩ tôi đang lấy việc công làm việc tư à? Tôi nói cho anh hay, tôi đang đại diện cho chính quyền. Anh từ chối giao vật tư trong tay là đang đối đầu với chính quyền. Sau này anh nhất định sẽ bị chính quyền xử lý. Ô, bà còn đại diện cho chính quyền à? Cho bà một cái lông gà, bà lại coi tôi nó hỏi như bà tên. Bà có lệnh không? Có không? Có không? Một cái cũng không có nhỉ? Bà chỉ là quản lý nhỏ của ủy ban khu phố thôi. Dịch vụ cộng đồng, hiểu không? Lại còn dùng chính quyền để ép tôi.
Bà cứ làm bất cứ điều gì bà muốn. Tiểu ra đây cái gì cũng sợ, chỉ không sợ bà già như bà thôi. Có gan thì đến tìm tôi xin nhé, tôi sẽ đợi bà ở nhà. Ngày thứ 10 của tận thế. Trận bão tuyết này kéo dài 10 ngày. Tuyết hoàn toàn nhấn chìm cả thành phố. Muốn ra ngoài thì không ra được. Cả thành phố bị tê liệt. Mọi người thức ăn về cơ bản đã hết. Một gói mì gói tăng từ 8 triệu lên 30 triệu. Lúc này ở chỗ bạn gái cũ Bạch Tiểu Thiến, đồ ăn cơ bản đã hết. Cô ta buồn bã nói với bạn thân, Tố Tố, thức ăn nhà chúng ta sắp hết rồi. Phải làm sao đây? Cứ tiếp tục như vậy chúng ta sẽ chết đói. Cô nói hai chúng ta trông đẹp như vậy. Chỉ cần một chút thủ đoạn, chắc chắn sẽ có đàn ông yêu chúng ta. Đến lúc đó, vật tư không phải là muốn bao nhiêu có bao nhiêu sao? Tố Tố, cô có ngốc không? Bây giờ mọi người không có gì ăn được nữa. Cho dù họ có động lòng với chúng ta, bây giờ một gói mì gói giá hàng chục triệu, tuyệt đối không dễ dàng đưa vật tư cho chúng ta. Bây giờ lại không ra ngoài được, ngay cả khi chúng ta tự đưa đến cửa cho họ làm gì. Bọn họ sợ là đều có lòng mà không có sức. Đúng rồi, Thiến Thiến, có phải cô đã quên mất Đức Phát rồi không? Hamon, anh ta cũng xứng đáng sao? Lần trước tôi tốt bụng tìm anh ấy, thái độ của anh ấy đối với tôi. Trừ phi bây giờ anh ta tới đây quỳ 3 ngày 3 đêm. Xin tôi tha thứ, nếu không, tôi tuyệt đối sẽ không tha thứ cho anh ta. Sau 3 ngày bị đói, Bạch Tiểu Thiến cuối cùng không chịu nổi, lúc này đều xác chót đói rồi, còn muốn mặt mũi gì nữa. Cầm điện thoại gọi cho Đức Phát. Anh à, mấy ngày nay anh không tìm người ta nhớ anh lắm. Không phải là mấy ngày trước nói anh vài câu thôi sao? Em bé biết sai rồi. Anh Đức Phát, anh có thể tha thứ cho em bé không? Được không? Bạch Tiểu Thiến là ả trà xanh ghê gớm, thực sự diễn rất tròn vai. Nhưng cô gái này, nếu không phải vì cô ta là một người phụ nữ độc ác, đời trước còn rớt tôi, thì tôi thật sự muốn đưa đồ cho cô ta rồi. Cô ổn chứ? Có phải uống nhầm thuốc không? Thật không may, gần đây tôi không được khỏe, không có thời gian xem điện thoại. Bệnh rồi. Anh Đức Phát, anh ổn chứ? Nhất định phải chú ý giữ ấm. Anh bị lạnh, người ta sẽ đau lòng lắm. Không phải là bị nhiễm lạnh, tôi đang nói về việc bị nóng. Đừng có đua. Bên ngoài âm 50 đến 60 độ, trời lạnh như vậy làm sao có thể nóng được. Trong nhà tôi có lò sưởi, không có cảm giác gì cả. Em không biết đâu, đốt lên trong nhà nóng bức khó chịu lắm. Có lẽ mấy hôm trước ngủ cạnh lò sưởi, không cẩn thận bị bệnh rồi. Đức Phát nói xong, chụp ảnh lò sưởi. Lại cố tình chụp cả một số thức ăn trên bàn, gửi cho Bạch Tiểu Thiến. Ôi chúa ơi, bức ảnh này không phải là ảnh của thiên đàng đúng không? Môi trường này cộng với rất nhiều thức ăn, đó là thiên đường. Bạch Tiểu Thiến nhằm xác nhận, lập tức gọi điện thoại video cho Đức Phát. Là thật hay giả, nhìn một cái là biết rồi. Kết nối video, cô ta nhìn thấy núi thức ăn trong nhà Đức Phát và biệt thự ấm áp dễ chịu. Nó giống như nhìn thấy thiên đường. Mấy người thế nào rồi? Xem các cô đều gầy rồi, cuối cùng giảm cân thành công rồi, chúc mừng. Bạch Tiểu Thiến và bạn thân của cô ấy trong lòng thật sự muốn mắng chửi. Họ muốn giảm cân. Tất cả đều là vì đó đấy. Bạch Tiểu Thiến lập tức thay đổi thái độ nói, anh Đức Phát, anh thật sự rất giỏi. Ở nhà thật sự rất nhiều đồ ăn ngon. Bây giờ mọi người đều không có gì ăn được. Anh Đức Phát, bây giờ anh có rất nhiều vật tư, lại sống trong biệt thự lớn. Người ta ghen tị quá. Này tính là gì chứ? Đối với tôi, đây chỉ là chuyện nhỏ. Anh Đức Phát, chỗ của anh trông thật tươi sáng và ấm áp. Và bây giờ không còn cung cấp điện nữa. Sao nhà anh sáng thế? Tôi luôn giữ thái độ khiêm tốn. Chuyện tôi có máy phát điện, chẳng lẽ cũng muốn công khai? Trong nhà nóng quá. Trông các cô có vẻ rất lạnh. Bên ngoài có lạnh như vậy không? Tôi đã không ra ngoài hơn 10 ngày rồi, cũng không biết tình huống bên ngoài là gì. Bạch Tiểu Thiến lập tức đổi thành một bộ yếu đuối, dịu dàng nói, Đức Phát à, anh Đức Phát, anh giỏi quá. Người ta rất thích anh. Anh có thể cho em đến nhà anh vài ngày được không? Lâu rồi không gặp anh. Thiến Thiến nhớ anh quá. Bạch Tiểu Thiến cảm thấy chiêu này của mình nhất định có hiệu quả. Dù sao trước khi sống lại, cô ta chính là dựa vào chiêu này để không ít anh chàng giàu có nghe theo cô ta.
Hơn nữa Đức Phát cũng từng theo đuổi cô ta. Trước đây mỗi lần mời cô ta đến nhà, cô đều kiếm rất nhiều lý do. Nào là chưa sẵn sàng để mối quan hệ tiến xa hơn. Tôi nghĩ cô nói đúng. Chúng ta đâu có liên quan gì, nên giữ khoảng cách. Tôi đồng ý với đề nghị của cô. Anh Đức Phát, người ta như vậy là để tạo cảm giác thần bí mà. Đức Phát cứ coi như em sai rồi đi. Người ta bây giờ sẽ đi qua bồi thường cho anh. Không được thì người ta đổi sang váy ngắn. Để anh làm bất cứ điều gì anh muốn, không được sao? Không được. Chúng ta không phải là người yêu. Cô nam của nữ cùng một phòng. Chuyển ra ngoài tôi biết sống sao? Vì để bớt xấu hổ. Xin lỗi, tôi từ chối. Bạch Tiểu Thiến gần như bị câu này của Đức Phát làm choáng váng. Nhưng đã đói bụng 3 ngày rồi, không quan tâm đến mặt mũi gì nữa. Anh Đức Phát, thực ra người ta luôn âm thầm thích anh. Bạn trai và bạn gái hay gì đó, sau này cũng không phải là không thể cân nhắc. Anh nói làm gì thì người ta làm đó. Thiến Thiến đều nghe lệnh của anh, được không? Trà xanh giỏi nhất cũng không phải ai muốn làm là có thể làm được. Hành động này, người bình thường không có 10 năm công lực tuyệt đối không làm được. Bạch Tiểu Thiến, có phải cô hiểu lầm gì không? Tôi thừa nhận đã có một thời gian, chúng ta có quan hệ tốt. Nhưng cô không nghĩ là tôi sẽ thích cô chứ? Gì cơ, anh Đức Phát? Ý anh là sao? Trước đây không phải anh thích em nhất sao? Đừng hiểu lầm, tôi thừa nhận cô có chút xinh đẹp. Mọi người chỉ chơi chơi thôi. Tại sao phải nghiêm túc? Cùng lắm thì chơi bời vài bữa thôi. Với điều kiện của tôi, bây giờ muốn tìm một cô bạn gái có nhan sắc, có vóc dáng, chỉ cần một câu nói của tôi cũng có thể tới cả tá. Cô có tin không? Thối tha. Đừng quá đáng. Được rồi. Cô cũng đừng có giả vờ ngây thơ trước mặt tôi. Đã nhìn thấu nó từ lâu rồi. Không phải cô chỉ là một cô gái đào mỏ sao? Làm phụ nữ giàu có mỗi ngày. Cô cho rằng người giàu đều là kẻ ngốc sao? Nói cho cô biết thêm một điều nữa. Trong giới đều biết rõ rồi. Hôm nay đi cùng Lưu Thiếu, ngày mai đi đuổi theo Đỗ Thiếu. Ngay cả cha của Đỗ Thiếu, cô cũng không bỏ qua. Họ chỉ chơi với cô vài ngày thôi. Cô thực sự nghĩ rằng cô có thể làm thiếu phu nhân nhà giàu. Cô biết sao? Họ gọi cô là gì không? Xe buýt công cộng. Đức Phát thối tha, im đi. Không phải tôi chỉ nói một chút sự thật sao? Cô vội gì? Tôi nói sai à? Đức Phát không cho Bạch Tiểu Thiến cơ hội phản bác. Ngắt điện thoại ngay. Thằng chớt tiệt này. Anh là cái gì mà cũng dám mắng tôi? Là xe buýt. Nếu không phải bây giờ là tận thế. Đến lau giày cho bà đây, anh cũng không xứng đâu. Tận thế ngày thứ 15. Thiếu thực phẩm nghiêm trọng. Giá của vật tư đã trở thành con số thiên văn. Tiền bạc không còn giá trị gì nữa. Lúc này, Phú Nhị Đại Ngô Bá Thiên mất đi lý trí, bắt đầu đối xử tàn bạo với người khác. Rất nhiều người không hợp tác đều bị đánh chớt, thi thể bị cất giữ như thức ăn. Lúc này Ngô Bá Thiên cầm điện thoại di động lên và hét to trong nhóm chủ hộ. Mọi người trong nhóm còn có thể thở đều nghe đây. Ngoan ngoãn giao vật tư trong tay ra. Tôi cũng không muốn giết người. Bây giờ ngày tận thế đã đến, tôi cũng bất đắc dĩ. Miễn là tất cả các người hợp tác, tôi đảm bảo mọi người sẽ an toàn. Nếu không hợp tác thì đừng trách người của tôi vô tâm. Cố nhiên cái gì đến sẽ đến. Mặc dù mọi người đều sợ hãi Ngô Bá Thiên, tất cả đều đóng cửa. Nhưng bây giờ đã ngưng nước. Nếu không ra ngoài đào tuyết lấy nước, họ sẽ chết khát. Lúc này không chịu được khát, Lưu Tư Tư chuẩn bị tận dụng buổi tối, mở cửa ra, xuống lầu lấy nước. Kết quả bị người của Ngô Bá Thiên bắt gặp ngay. Chị ơi, chị đi đâu vậy? Các anh em đã kìm nén hơn 10 ngày rồi, sắp không chịu nổi nữa rồi. Hãy chút bầu tâm sự cho các anh em nhé. Ai nói không phải chứ? Cô gái nhỏ này trông cũng ổn đấy. Mấy anh em, ai đến trước? Lưu Tư Tư thấy vậy lập tức chạy về nhà, nhanh chóng đóng cửa lại. Sợ hãi cầm điện thoại lên, gửi video cầu cứu vào nhóm chủ hộ. Mọi người đến cứu tôi. Người của Ngô Bá Thiên đang đập cửa nhà tôi. Làm ơn, cứu tôi, nếu không chúng sẽ giết tôi. Nếu tôi chết, tiếp theo sẽ là các người. Lúc này chúng tôi cũng không có cách nào. Cô nhất định phải giữ vững, nếu không họ vào. Bọn họ nhiều người như vậy mà làm, sẽ làm chết cô đấy. Nếu không thì, cô này, tôi sẽ cho cô một ý tưởng. Khi cô bị họ làm gì đó, cô hãy kẹp chết một tên. Dù sao cũng phải chết. Tốt hơn là kéo một người theo làm bạn, cũng coi như là làm chuyện tốt cho mọi người. Không đợi người đó nói xong, cửa phòng liền bị một cước đá mở ra. Từng người một đói khát không chịu nổi, giống như sói đói, vô lấy Lưu Tư Tư. Đức Phát, đám Ngô Bá Thiên bên ngoài đáng sợ quá. Đêm qua Lưu Tư Tư đã bị thủ hạ của hắn hãm hiếp. Sau khi làm điều đó với cô ấy, họ đã đánh chết cô ấy. Sớm muộn gì họ cũng sẽ tấn công chúng ta. Tất cả chúng ta phải đoàn kết.
Không sao, như này thì có vấn đề gì chứ? Tôi cũng không sợ, chỉ với mấy người như Họa. Có thể làm tổn thương tôi sao? Nhưng chúng có súng, và anh chỉ có một mình. Có 5-6 người bọn họ. Vì vậy, bây giờ anh cũng rất không an toàn. Có súng có đáng sợ không? Tôi muốn biết mấy người nghĩ sao. Thật quá nguy hiểm khi mọi người sống tách biệt. Nên chúng tôi quyết định chuyển đến sống cùng nhau. Nhà của anh hẳn là nơi an toàn nhất hiện nay. Vì vậy, mọi người muốn chuyển đến nhà của anh, cùng nhau chống lại Ngô Bá Thiên. Các người tụ tập cùng nhau có ích gì? Chặn súng cho nhau. Đức Phát, nhà anh to lớn, hơn nữa cửa chống trộm đặc biệt chắc chắn. Ngoài ra còn có lưới điện rất thích hợp để chống lại Ngô Bá Thiên. Vì vậy, chúng tôi hy vọng có thể tham gia nhóm của chúng tôi. Mọi người cùng nhau chống lại Ngô Bá Thiên. Tôi không cần. Bây giờ tôi rất thoải mái khi ở một mình. Họ sẽ không động đến tôi đâu. Các người tìm chỗ khác đi. Mọi người đang gặp nguy hiểm. Đừng vô nhân đạo như vậy. Chúng ta chỉ có thể sống sót nếu mọi người ở bên nhau. Chỉ là do mái nhà của anh tiện lấy nước tuyết nên mọi người mới chọn nhà anh thôi. Anh nghĩ chúng tôi muốn lợi dụng anh sao? Thực ra, mọi người đang bảo vệ anh. Bảo vệ tôi chỉ dựa vào mấy người thôi hả? Sao anh lại nói thế? Bảo vệ tôi, các người có năng lực này không? Tôi thừa nhận là chúng tôi cần anh. Nhưng anh phải nghĩ thế này. Anh để chúng tôi đến nhà anh để trú ẩn. Anh có thể cứu sống 7-8 mạng người. Anh nỡ đứng nhìn chúng tôi bị Ngô Bá Thiên rất chót sao? Chúng ta đã là hàng xóm của nhau hơn 10 năm rồi. Bây giờ là lúc khó khăn. Có thể sống được hay không? Phải xem bản thân các người có bản lĩnh này không? Các người không có giá trị gì với tôi. Sao lại nói dối để tôi bảo vệ? Nói xong, Đức Phát trực tiếp thoát khỏi nhóm chủ hộ. Muốn gai anh à? Đâu có dễ. Lúc này, một số người trong nhóm chủ hộ đã tụ tập lại với nhau, định hợp lực. Trước đây đã đồng ý để hai người ở lại là vì mặt mũi của em trai tôi. Không phải cô nói cô có thể thuyết phục Đức Phát để chúng ta chuyển vào trong pháo đài của anh ta sao? Đức Phát hiện bây giờ căn bản không đồng ý. Chị Lưu, đồ dùng trong nhà Đức Phát thật sự rất nhiều. Còn có máy phát điện và lò sưởi. Miễn là chúng ta có thể sống trong nhà của anh ấy. Những ngày sau này không cần lo lắng nữa. Mọi người đã xem video rồi nên hiểu. Vật tư trong nhà của Đức Phát đủ cho tất cả chúng ta dùng trong nhiều năm. Miễn là chúng ta có thể sống trong đó. Không chỉ có thể chống lại Ngô Bá Thiên, mà còn có thể sống một cuộc sống tốt đẹp. Nhưng Đức Phát rất cứng rắn, không muốn chúng ta chuyển vào. Loại người này cũng quá ích kỷ, hoàn toàn không quan tâm đến cuộc sống của người khác. Đối với loại người này chúng ta cũng không cần khách khí. Dù sao thì anh ấy cũng chỉ có một mình. Chúng ta sẽ dùng một chút biện pháp khác. Đối với loại người chỉ nghĩ đến bản thân mình, không biết nghĩ cho người khác như này, dựa vào đâu mà anh ta lại có thể sống trong một ngôi nhà đẹp như vậy? Hơn nữa Đức Phát cũng không tốt lắm. Lần trước tôi đến nhà anh ta để lấy đồ, anh ta bảo tôi cút đi. Nhưng nghe Phú Cường nói, cửa sắt nhà anh ta rất chắc chắn. Còn có lưới điện, chúng ta không có vũ khí. Tỷ lệ thành công rất thấp. Không sao đâu, tôi từng học mở khóa chuyên nghiệp. Đã từng dùng một cái dây mở khóa của cả một khu phố. Người giang hồ gọi là Giang Nam thần mở khóa. Nhưng lưới điện trên cửa anh định giải quyết như thế nào? Tôi là thợ điện, có hơn 10 năm làm thợ điện. Đã đến lúc thể hiện sự chuyên nghiệp. Tôi sẽ tìm cách phá lưới điện. Đầu tiên tìm chỗ nối lưới điện. Các dây nối ra là có thể tắt lưới điện. Đến lúc đó Giang Nam ra tay, dựa vào anh đấy. Hay lắm. Chỉ cần có thể mở được cửa sắt của nhà Đức Phát. Chúng ta nhiều người như vậy xông vào. Tóm anh ta lại, tài sản là của chúng ta. Sau khi vào cửa đừng rớt anh ta, nhốt vào nhà vệ sinh. Mỗi ngày cho anh ta ăn một chút để khỏi chớt. Ha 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 ha. Được rồi. Đến lúc đó tôi chịu trách nhiệm đi giải quyết. Nếu tôi lấy cái này ra, họ nên đối phó như thế nào đây? Dám đánh chủ ý lên vật tư trong pháo đài của tôi. Muốn cậy cửa sắt vào lấy đồ. Các kết nối hẳn là cái này. Tôi đã cắt bỏ rồi. Giang Nam thần mở khóa. Anh tới xem đi. Chúng ta phải nhanh chóng. Chỉ có 10 phút để giải quyết mọi thứ. Nếu không, chúng ta sẽ bị chớp cóng. Anh ta bắt đầu đi tới mở khóa. Không phải anh nói đã cắt điện rồi sao? Sao lại vẫn còn có điện? Cứu tôi với. Giang Nam vừa chạm vào cửa sắt liền bị điện giật chớp. Thấy Giang Nam bị điện giật. Lúc này anh em của Giang Nam, Phú Cường không nhịn được nói. Đức Phát, anh là con quỷ đáng chết. Trả lại Giang Nam cho tôi. Các người muốn phá cửa nhà tôi. Các người chính là muốn tìm chết. Các người không muốn sống nữa sao? Tốt, tốt, tốt. Tôi sẽ thành toàn cho mấy người. Chúng tôi không muốn dùng bạo lực. Tôi muốn đến và nói chuyện với anh về việc ở chung. Sao anh có thể làm vậy? Anh còn ác độc hơn cả Ngô Bá Thiên. Anh là một con quỷ đáng ghét.
Đừng nói nhảm nữa, rõ ràng là các người đến nhà tôi, muốn cướp pháo đài của tôi, đánh cũng đáng thôi. Còn có mặt mũi ở đây sổ gì? Làm sao anh có thể mặt mày nói ra điều đó? Chúng ta đều là hàng xóm tốt. Chỉ muốn thương lượng với anh thôi. Nhưng anh cũng rất quá đáng, trực tiếp đánh người ta. Giang Nam không có gì sai cả. Anh thật đáng ghét. Là chủ hộ, tôi mời các người đến sao? Anh nói anh đến đây để thương lượng với tôi. Không nói gì cả, trực tiếp tới cắt dây điện của tôi. Đây là cái mà anh gọi là thương lượng. Nói đi. Dây điện xung quanh cửa đã cắt rồi cũng vô dụng thôi. Không phải các anh chỉ muốn mở cửa vào cùng nhau đuổi tôi đi, sau đó cướp pháo đài của tôi sao? Thôi, đừng giả vờ nữa. Đức Phát, chúng tôi cảnh cáo anh lần cuối. Bây giờ mở cửa và cho chúng tôi vào. Nếu không, hậu quả tự chịu. Đúng rồi, Đức Phát, chúng tôi sẽ không cướp đồ của anh. Chúng tôi chỉ muốn ở chung với anh, cùng nhau chống lại Ngô Bá Thiên. Đúng vậy, nếu không đến lúc đó, anh sống trong một căn phòng lớn. Vật tư cũng cho anh dùng trước, như này được không? Có bệnh nặng không? Có bệnh thì đi chữa đi, nơi này vốn là của tôi. Các người đã trở thành khách không mời lại còn muốn sắp xếp và phân chia đồ. Có cách gì thì cứ thử đi, để tôi xem các người có vào được không. Lưu Mai, Bạch Tiểu Thiến, vài người tụ tập cùng nhau, bàn kế hoạch tiếp theo. Bây giờ cửa đã có mật khẩu rồi, không ai có thể mở khóa được. Nếu không, chúng ta rút lui đi. Về đi. Nếu không, sẽ chớp cóng ngay lập tức. Đức Phát quả nhiên không dễ đối phó. Nhìn anh ta kìa, giống như biết trước ngày tận thế sẽ đến vậy. Thiết bị và vật tư đều rất đầy đủ. Nếu đúng như vậy, Đức Phát này càng đáng ghét hơn. Biết rõ Bào Tuyết đang đến, nhưng chỉ lo cho bản thân, không thông báo trước cho mọi người. Câu hỏi bây giờ là chúng ta sẽ làm gì tiếp theo? Chúng ta không thể bỏ cuộc được, trực tiếp phá cửa có được không? Nếu không, chúng ta tìm một cây gậy cách vậy điện. Thì không sợ lưới điện nữa. Sau đó mọi người cùng nhau phá cửa của Đức Phát. Qua camera giám sát thấy đám đông đã rời đi. Đức Phát cầm một khẩu súng. Ban đầu muốn bắn 2 người, nhưng anh ấy không vội. Dù sao bây giờ cuộc sống quá nhàm chán, cần chút vui vẻ. Vậy, Đức Phát muốn xem những người này định phá cửa như thế nào. Sau 3 phút, vài người trong số họ đã trở lại. Lần này, họ mang theo một thanh cách điện lớn và dày, đập vào cửa nhà. Nhưng cửa sắt hợp kim Titan không có bất kỳ phản ứng nào. Chúa ơi, cánh cửa sắt này mạnh đến mức nào chứ? Ngay cả cửa hầm cũng không mạnh như vậy. Họ gần như tuyệt vọng. Nếu không phá được cửa, sẽ bị chớp. Mấy người xong rồi. Giờ đến lượt tôi. Đức Phát lấy từ không gian ra khẩu súng. Nếu tôi lấy cái này ra, họ sẽ làm sao nhỉ? Sau đó đi ra ngoài và giơ súng lên, bắt đầu bắn. Có 2 người chưa kịp phản ứng đã ngã xuống. Bạch Tiểu Thiến và những người khác lập tức lên xe. Tất cả đều tại cô làm hại. Không phải các người nói nhà anh ta chỉ có cửa và lưới điện sao? Sao lại có súng? Có thì thôi đi. Lại còn là súng liên thanh, có phải các cô biết trước? Cho nên mới chạy nhanh như vậy đúng không? Sao 2 cô vẫn còn sống? Cái tát này khiến Bạch Tiểu Thiến sợ hãi run rẩy, buồn bã rơi nước mắt. Tôi cũng không biết Đức Phát lấy vũ khí ở đâu. Chị Lưu, xin lỗi. Chị ơi, đừng làm vậy. Tôi có thể làm chứng. Tiểu Thiến của thật cái gì cũng không biết. Vậy tại sao cả 2 người này đều không sao? Vừa rồi tôi đã nhìn thấy rồi, họ chạy nhanh hơn cả thỏ. Không phải cô cũng không bị thương sao? Tại sao còn nói chúng tôi? Chúng tôi phải chết thì cô mới hài lòng đúng không? Tôi không bị thương, là do mạng tôi tốt, không bị bắn trúng. Bây giờ người chúng tôi đều bị các cô hại. Giờ thì ra khỏi nhà tôi đi. Đừng để Tiểu Thiến đi. Giờ chúng ta đều bị thương, phải có người chăm sóc. Lưu Mai nghĩ thầm, chỉ có thể nhờ bác sĩ Triệu đến xem. Bác sĩ Triệu, mạng sống của em trai tôi phụ thuộc vào cô. Làm ơn nhanh chóng chữa khỏi cho họ. Tôi dùng một gói mì tôm làm thù lao. Vết thương của họ quá nghiêm trọng, trừ khi có thiết bị và thuốc chuyên dụng. Nếu không, không có cách nào điều trị. Tôi chỉ có thể lấy viên đạn ra. Bác sĩ Triệu, cứ làm đi. Tôi tin cô sẽ cứu được em trai tôi. Trên viên đạn đều là vết rỉ sét, như vậy sẽ gây nhiễm trùng. Viên đạn đã được lấy ra rồi, nhưng thiếu thuốc chống viêm và kháng sinh có thể gây nhiễm trùng. Không bao lâu cũng sẽ chết thôi. Đức Phát, anh thật tàn nhẫn. Chắc chắn là anh ta cố ý. Sao anh ta có thể tàn nhẫn như vậy? Ngay cả khi chúng ta chiếm được pháo đài của anh ta, cũng sẽ không giết anh ta mà. Dù sao, nếu không có thuốc, chỉ lấy viên đạn ra thì vẫn sẽ có nguy hiểm lớn đến tính mạng. Đúng rồi, Bạch Tiểu Thiến đột nhiên nghĩ ra cái gì, vội vàng nói bên trong nhà Đức Phát có thuốc. Điều này có thật không? Nhà anh ta thật sự có thuốc sao? Đừng nói dối. Vì cô, nhiều người trong chúng tôi bị thương nặng. Tôi nhớ là khoảng 1 tháng trước. Lúc đó, Đức Phát không biết vì sao bắt đầu tích trữ vật tư điên cuồng ở nhà. Hầu như mỗi ngày
đều có thể thấy xe tải giao hàng cho anh ta. Một lần tôi nhìn thấy xe của công ty dược phẩm gửi cho anh ta hàng trăm hộp thuốc. Chắc chắn trong nhà anh ta có thuốc. Thuốc kháng sinh không phải là một loại thuốc hiếm. Nếu anh ta thật sự dự đoán được ngày tận thế đến mà nói, chắc chắn sẽ có rất nhiều kháng sinh, thuốc chống viêm trong tay. Phú Cường như nhìn thấy hy vọng sống, lập tức kích động nói: vậy các người mau đi tìm Đức Phát đi, bảo anh ta lấy thuốc để cứu mạng tôi. Vết thương của tôi là do anh ta gây ra, cho nên anh ta phải cứu tôi. Nhưng vừa nãy xảy ra chuyện như vậy, anh ta muốn giết chúng ta, sao lại còn đưa thuốc cho chúng ta chứ? Chúng ta cũng không làm hại anh ta, mà sau khi phá cửa, còn tính để lại cho anh ta một số vật tư. Ngược lại là lòng dạ anh ta ác độc, muốn giết chúng ta. Chúng ta ở bên công lý, việc này sẽ giao cho cô làm. Tôi biết Đức Phát trước đây rất thích cô, vì vậy cô phù hợp nhất. Tận thế băng giá toàn cầu. Một nhóm người muốn chiếm pháo đài của tôi, bị tôi rớt mất một người ngay tại chỗ. Hai người còn lại nhanh chân chạy trước. Lúc này, bạn gái cũ của tôi Bạch Tiểu Thiến đến hỏi tôi xin thuốc. Anh Đức Phát, hôm qua Giang Nam bị anh giật chớt rồi, Lý Nhị bị anh bắn trúng, sáng nay cũng chớt rồi. Chớt rồi thì thôi, chớt sớm hay chớt muộn đều như nhau. Các người sẽ không thật sự nghĩ rằng dựa vào có thể sống sót trong ngày tận thế này chứ? Anh Đức Phát, em biết sai rồi. Tất cả là lỗi của em. Trước đây không nên trêu chọc anh, bắt anh ship em. Bây giờ em hối hận rồi. Anh Đức Phát, anh có thể tha thứ cho em không? Cho chúng em một ít thuốc chống viêm để cứu Phú Cường được không? Cô nghĩ tôi sẽ cho cô thuốc miễn phí sao? Anh Đức Phát, Phú Cường bị anh bắn trúng, bây giờ sắp chết rồi. Chúng em không có thuốc. Nếu không điều trị, anh ta sẽ chết. Anh Đức Phát, em nhớ lúc trước anh có rất nhiều thuốc. Xin anh đấy, làm ơn, cho chúng em mượn thuốc. Chúng em hứa sẽ không làm phiền cuộc sống của anh nữa. Bạch Tiểu Thiến, hãy dùng cái đầu nhỏ bé của cô suy nghĩ đi. Tại sao tôi lại dùng đạn dì xét? Tôi chỉ muốn nhìn họ từ từ chết đi. Đó là mục đích của tôi. Cô lại còn dám tìm tôi mượn thuốc. Cái đầu nhỏ của cô có ổn không đấy? Anh Đức Phát, chúng em thực sự biết sai rồi. Làm ơn cứu Phú Cường đi. Em nhất định sẽ trả ơn anh mà. Chúng em hứa sẽ không bao giờ quấy rối anh nữa. Tận thế tới rồi, mọi người đều khó khăn, chúng ta nên giúp đỡ lẫn nhau. Anh Đức Phát, đừng làm vậy được không? Chẳng nhẽ anh muốn em chết, anh mới vừa lòng sao? Trong lòng anh mới thoải mái sao? Đúng vậy, bây giờ tôi rất thoải mái. Đức Phát, anh có nhớ không? Tôi từng mời anh ăn cơm đấy. Cô còn không biết xấu hổ mà nói. Cô mời tôi mà lại để tôi trả tiền. Cô còn dám nhắc lại. Đức Phát, chúng tôi xin lỗi anh, nhưng bây giờ mọi người đều khó khăn. Còn có Ngô Bá Thiên ở đó, rất mọi người đều khó sống. Làm người nên để lại một đường lui. Về sau gặp lại còn dễ nói chuyện. Trong trường hợp sau này anh cần tới chúng tôi cũng sẽ giúp anh. Hôm nay anh cho chúng tôi thuốc, tôi sẽ trả ơn anh gấp đôi sau này. Trả ơn tôi? Cô nghĩ tôi là Phật à? Em trai cô và mấy người khác bị tôi rớt. Bất kể tôi làm gì, mối quan hệ này chắc chắn không ổn. Tất cả đều là kẻ thù. Giúp các người, sau khi vỗ béo các người sẽ trả thù tôi. Đừng đùa nữa. Đức Phát, có thể anh hiểu lầm rồi. Chúng tôi không phải loại người như vậy. Im đi, giả vờ nữa thì không vui đâu. Các người là ai có liên quan gì đến tôi? Điều quan trọng là tôi sẽ không tìm các người, cũng không cứu các người. Đức Phát, đừng quá tuyệt tình. Tục ngữ nói, thỏ cùng đường cũng sẽ cắn người. Đẩy chúng tôi tới đường cùng, chúng tôi cũng không biết bản thân sẽ làm ra chuyện gì đâu. Mấy con thỏ các người sớm đã tới đây cắn người rồi. Nếu thật sự có khả năng này, pháo đài của tôi đã sớm bị các người chiếm từ lâu rồi. Cô nghĩ tôi chỉ đang dọa mấy người thôi sao? Tiểu gia, tôi không ăn chiêu này của cô đâu. Anh Đức Phát, sao chúng ta phải đi tới nước này chứ? Quá khứ hai chúng ta tốt biết bao. Chúng ta không thể buông bỏ thành kiến và bắt đầu lại sao? Anh Đức Phát, thực ra trong lòng em luôn có anh. Đột nhiên trong lòng Đức Phát có một ý nghĩ xấu xa. Anh biết đám người Lưu Mai đang ở bên cạnh Bạch Tiểu Thiến. Chó săn của Bạch Tiểu Thiến, Phú Cường cũng có thể nghe thấy họ nói chuyện, cho nên Đức Phát cố ý nói à. Tiểu Thiến, thật ra anh vẫn rất thích em. Chỉ là những gì em đã làm trước đây khiến tim anh lạnh hết rồi. Anh không thể tha thứ cho em. Câu nói này giống như ánh sáng trong đêm tối, thắp sáng trái tim của Bạch Tiểu Thiến, cho cô ta hy vọng vô tận. Cô ta không để ý đến ánh mắt khác thường của người bên cạnh, vui mừng nói, anh Đức Phát, em biết anh thích Thiến Nhi nhất. Anh thật ngốc, thực ra Thiến Nhi thích anh nhất. Anh mãi là nam thần trong tâm trí của Thiến Nhi. Anh Đức Phát, trước đây em làm những việc đó chỉ là kiểm tra anh mà thôi. Ôi, anh Đức Phát đúng là thằng nam. Chỉ là xem không hiểu tâm tư của Thiến Nhi mà thôi. Mọi người nghĩ Bạch Tiểu Thiến thật sự có thể xử lý được Đức Phát, có cơ hội lấy được pháo đài và vật tư của anh ta, cho nên mọi người đều không nói chuyện. Anh Đức Phát, em rất muốn sống trong pháo đài của anh. Sau này em sẽ là người phụ nữ của anh. Anh muốn em làm gì? Muốn làm như nào? Thiến Nhi em đều nghe lời anh, được không? Anh Đức Phát thật tuyệt vời. Tiểu Thiến, mau tới đi, anh không đợi được. Lúc này, bạn thân của Bạch Tiểu Thiến, Lâm Tố Tố vội vàng nói.
Tiểu Thiến đưa tôi đi cùng, nhất định phải mang theo tôi. Nhưng Tiểu Thiến, người duy nhất anh thích là em, cũng chỉ có thể chấp nhận một mình em đến đây. Còn những người xung quanh em thì sao? Tốt nhất em nên giữ khoảng cách với họ. Bây giờ là tận thế, mọi người đều khó sống. Đừng để những người đó đến kéo chân sau, ảnh hưởng đến cuộc sống của cả hai chúng ta. Em nói đúng không? Bạch Tiểu Thiến lúc này trong lòng hưng phấn không thể nói thành lời, đã quên bên cạnh còn có người, lập tức kích động nói được ạ. Anh Đức Phát nói gì? Tiểu Thiến sẽ làm theo y vậy. Tất cả đều nghe anh Đức Phát. Thiến Nhi nghe lời anh. Vậy thì không có vấn đề gì nữa. Bây giờ em có thể đến đây, đừng quan tâm đến những người đó. Anh Đức Phát, em sẽ tới ngay. Nhớ mở cửa cho em sẽ tới ngay. Đám người Lưu Mai nhìn thấy Bạch Tiểu Thiến thật sự muốn bỏ lại bọn họ, tự mình đến chỗ Đức Phát để hưởng phúc. Lưu Mai lập tức ngăn cô ta lại. Tránh ra, đừng cản tôi đến nhà anh. Tôi chán ngấy những ngày tháng thiếu thốn như này rồi. Đồ khốn nạn, những người này đều là do cô làm hại. Muốn vỗ mông bỏ đi. Không có cửa đâu, Phú Cường. Nghe thấy Bạch Tiểu Thiến nói chị yêu Đức Phát, phải đi tìm Đức Phát. Càng buồn bã hơn, Tiểu Thiến, sao em có thể làm thế với anh? Không phải em thích anh sao? Không phải em nói em ghét Đức Phát nhất sao? Em có nhớ không? Em còn nói muốn làm người phụ nữ của anh. Tôi muốn sống tốt hơn. Ở bên anh chỉ là bất đắc dĩ. Đợi đến khi mọi người không còn gì để ăn, ngồi chờ chót sao? Chiếc giường lớn ở nhà Đức Phát rất lớn và thoải mái. Vật tư siêu nhiều, có ăn, có uống, có điện, ngoài ra còn có lò sưởi, không cần lo bị đông lạnh. Tôi chỉ muốn trở thành người phụ nữ của Đức Phát, có sai không? Phú Cường, anh là người tốt, luôn luôn tốt với tôi. Nhưng yêu một người là nên hy vọng cô ấy hạnh phúc. Mọi chuyện ổn chứ? Bạch Tiểu Thiến, cô nhất định muốn đi, chúng tôi không ngăn cản cô. Nhưng Đức Phát phải đưa thuốc tới để chụp cô đi. Anh Đức Phát, anh đã nghe thấy rồi chứ? Họ thật xấu, không thả em đi. Hay là anh vì em mà đưa cho họ chút đi? Không được đâu, hiện nay thuốc rất khan hiếm. Làm sao anh có thể chắc chắn rằng họ không nói dối? Họ cũng có thể nói dối em. Nếu đưa cho họ, sau này chúng ta không còn để dùng nữa thì có lẽ họ lợi dụng em để mời anh qua. Sau này đây là đồ sinh tồn của hai chúng ta. Thiến Nhi, chúng ta không thể bị lừa. Đúng, anh Đức Phát, em hiểu những gì anh nói rồi. Đồ khốn, tránh ra, đừng cản tôi. Hai cô gái lập tức đánh nhau. Bạch Tiểu Thiến vì để có thể tới nhà Đức Phát, cô muốn đi. Đừng mơ tưởng nữa, Đức Phát, người anh thích đang ở trong tay chúng tôi. Nếu anh muốn cô ấy, đem thuốc tới đồi Bạch Tiểu Thiến. Không được, mấy người đông quá. Lúc tôi ra khỏi pháo đài, ai biết mấy người sẽ làm gì chứ? Không phải là anh không yêu em, anh cũng muốn đưa em cùng hưởng phúc, nhưng điều kiện không cho phép. Em đừng trách anh nhé. Không hổ là tình chị em cây khế. Khi thảm họa xảy ra thì bỏ rơi nhau. Lâm Tố Tố, cô đã nhìn thấu khuôn mặt thật của bản thân mình rồi. Đúng chứ, nếu cô muốn ở lại với chúng tôi thì phải để mắt tới cô ta, đừng để cô ta rời đi. Chị Lưu, sau này tôi sẽ nghe theo với Bạch Tiểu Thiến có khổ cùng chịu. Nếu muốn hưởng phúc, trừ phi mang theo tôi. Nếu không cô cũng đừng nghĩ, tôi tuyệt đối sẽ không để cô ta trốn thoát. Tận thế cuồng phong băng giá đến. Sau khi tôi tái sinh, tôi đã vay 100 triệu để xây dựng pháo đài tận thế, tích trữ một lượng lớn vật tư vào không gian của mình. Lưu Mai cướp đồ không thành công. Để trả thù tôi, đã gửi video hàng loạt vật tư trong nhà tôi, gửi đến nhóm chủ hộ. Mọi người xem đi. Xem Đức Phát sống như thế nào. Chúng ta sống như thế nào. Đây là video mấy ngày trước Đức Phát gửi. Loại người này chỉ quan tâm đến bản thân. Mọi người nói xem như thế công bằng sao? Tất cả chúng ta phải suy nghĩ xem làm thế nào để xử lý việc này. Đây là video trước đó phải không? Bây giờ nhà anh ta làm sao có thể còn sáng đèn? Bây giờ đâu có điện. Tôi thề với mọi người, đây là video mấy ngày nay. Đức Phát chuẩn bị trước mọi thứ. Nhà anh ấy có đồ ăn, thức uống và điện, không nói vật tư siêu nhiều. Còn có máy phát điện và lò sưởi. Quả thực là sống cuộc sống của thần tiên. Anh ta thật sự quá ích kỷ. Trước đây nhà nào cũng là hàng xóm. Thật ích kỷ. Đúng là hận không thể rớt chót anh ta mà. Đức Phát nhất định phải chịu trách nhiệm. Tại sao chúng ta mỗi ngày đều đói bụng, anh ta lại có thể thoải mái? Anh ta phải đem đồ tiếp tế ra chia cho mọi người. Nếu không mọi người sẽ không tha cho anh. Lúc này Ngô Bá Thiên cũng nhìn thấy video, xúc động nói, Đức Phát, không ngờ tiểu tử anh lại béo tốt đợi đấy. Nhưng thứ này sẽ không còn là của anh nữa đâu. Đại gia đây sẽ tới lấy. Đức Phát, tôi đại diện cho chính quyền. Nghe tôi là được. Vật tư của nhà anh nhanh chóng mang đến chỗ tôi. Tôi sẽ chia đều cho mọi người. Đức Phát Aber, em rất thích anh. Anh làm sugar daddy của em được không? Miễn là anh cho em vào. Anh bảo người ta làm gì thì em cũng sẽ làm. Yêu cầu gì cũng được, được không?
Chúng ta quen nhau sao? Tiểu gia tôi chưa bao giờ thiếu chó săn. Vậy tại sao tôi phải đưa đồ tiếp tế cho các người? Đức Phát tiên sinh, vật tư và thuốc men của nhà tôi đã hết rồi. Hy vọng nhận được sự giúp đỡ của anh. Như một lời cảm ơn, tôi có thể mãi mãi cung cấp cho bạn trợ giúp y tế. Không hổ là bác sĩ. Cuối cùng cũng nghe được một câu nói tử tế. Tốt hơn nhiều so với những kẻ thảm hại đó. Bây giờ sức khỏe tôi rất tốt. Tạm thời không cần thiết. Nhà tôi có nhiều vật tư hơn cô nghĩ. Cô muốn trao đổi, ít nhất hãy nghĩ ra thứ gì đó có ích cho tôi. Quên đi. Tôi có thể cung cấp cho cô một số vật tư, nhưng sau này cô phải nghe theo sự sắp xếp của tôi. Được rồi. Đức Phát tiên sinh, anh muốn tôi làm gì thì cứ nói là được rồi. Những người đó có thể sẽ tấn công tôi. Cô gửi tin nhắn về cách họ sẽ hành động. Nói trước với tôi là được rồi. Đức Phát tiên sinh, tôi hiểu rồi. Lúc này Ngô Bá Thiên nhắn vào nhóm các chủ hộ. Tôi sẽ không tấn công mọi người nữa. Các người yên tâm, nhiệm vụ đầu tiên bây giờ là tấn công pháo đài của Đức Phát. Phân chia vật tư của anh ta, vật tư của nhà anh ta, hơn tất cả chúng ta cộng lại. Chỉ cần phá vỡ nó. Mọi người muốn gạo có gạo, muốn lương thực có lương thực. Tôi chỉ cần một nửa số vật tư. Mọi người đi theo tôi, cùng nhau đi làm thịt con quỷ ích kỷ này. Lấy lại vật tư thuộc về tập thể mọi người. Đức Phát tiên sinh, không tốt rồi. Những người đó đang tiến về chỗ anh. Sau khi họ nhìn thấy vật tư của nhà anh, đã mất hết lý trí rồi. Những người trong mấy khu phố gần đó đều đã qua rồi. Anh phải nghĩ cách đi. Được rồi, tôi biết rồi. Nhắc nhở cô, đừng đến đây. Nếu không hậu quả tự chịu. Cứ ở nhà chờ xem kịch đi. Đối với họ, chắc chắn sẽ khiến họ cảm thấy khó quên suốt đời. Lúc này trước cửa pháo đài của Đức Phát tụ tập rất nhiều người. Đức Phát, anh bị bao vây rồi. Đừng chống cự vô nghĩa nữa. Giao tất cả vật tư trong tay anh ra. Nếu không tôi sẽ giết anh sau khi phá cửa. Tiểu gia tôi chờ anh có bản lĩnh vào lấy đấy. Muốn bao nhiêu lấy bấy nhiêu. Tôi xem các người có đủ cứng không. Bị Đức Phát chế giễu như vậy, một đám người chuẩn bị đập cửa, nhưng vừa chạm vào đã bị điện giật. Ôi chúa ơi, điện áp cao, mọi người cẩn thận tránh ra. Đức Phát chết tiệt thật. Chớp mắt đã diệt nhiều quân ta như vậy, thật quá đáng. Chúng ta phải trả thù cho họ. Mọi người đừng sợ, chỉ cần phá cửa này, đối diện chính là thiên đường ấm áp. Hàng tấn vật tư đang chờ chúng ta. Dưới sự động viên của Lý Phú Quý, nhiều người đỏ mắt. Lúc này có mấy người tìm đến 2 cây gậy cách điện. Các anh, mở cánh cửa này ra, giơ Đức Phát cho tôi. Một nhóm người cầm gậy cách điện nhắm vào cửa sắt của Đức Phát, bắt đầu đầu đập điên cuồng. Nhưng sau khi đập mấy chục cái, họ thấy cánh cửa đó không nhúc nhích. Lúc này có người đi tới, xem nửa ngày mới kêu lên. Đây là cửa sắt xin đó. Đừng nói dùng đồ vật đập vỡ. Cho dù dùng tên lửa cũng không mở được cửa này. Nếu đã đến thì cứ ở lại hết đi. Địa bàn của tiểu gia không phải là nơi anh muốn đến là có thể đến. Đức Phát đã kích hoạt hệ thống phòng thủ của pháo đài. Một vài của tên lửa loại nhỏ bay về phía mọi người. Gây sự ở địa bàn của tôi, chắc chắn không tha. Xin chào mọi người, tôi là Đức Phát. Tin được không? Người đàn ông này trong tận thế kỷ băng hà không chỉ chi 100 triệu để xây dựng pháo đài, còn tích trữ rất nhiều vật tư, tiêu diệt hết những người đã vây phá pháo đài của anh. Lúc này một nhóm người gọi điện thoại video cho Đức Phát. Đức Phát tưởng những người này lại đến gây sự. Không ngờ bọn họ đột nhiên quỳ xuống đất. Cầu xin ông, chúng tôi sắp chết rồi. Xin hãy cứu chúng tôi. Cho tôi một miếng thịt cũng được. Gọi tôi là ông. Tôi già thế à? Hầu hết những người quỳ lạy đều là phụ nữ, cố gắng để có được sự đồng cảm của Đức Phát. Mọi người đừng làm thế. Nhìn thấy các người như vậy, tôi lại muốn ăn thịt. Đám người kia mắt đều nhìn thẳng. Nước miếng cũng không tự giác chảy ra. Chúng tôi chỉ muốn sống sót. Cho chúng tôi ít thức ăn. Chúng tôi sống như những con chó cũng được. Sau này anh muốn chúng tôi làm gì? Chúng tôi nghe lời anh, được chứ? Đây là những gì các người nói. Đừng nói tiểu gia không cho các người cơ hội. Bây giờ các người ai có thể rớt Ngô Bá Thiên, tôi tặng người đó 100 cân thịt bò. Những người xung quanh nghe được lời này đều do dự. Trong tay Ngô Bá Thiên có súng. Rớt anh ta có lẽ bản thân cũng sẽ bị anh ta rớt. Nhưng đối mặt với 100 cân thịt bò, vẫn có người muốn mạo hiểm. Lúc này một nhóm người lén tấn công Ngô Bá Thiên. Lúc này Ngô Bá Thiên đột nhiên cảm thấy sau lưng rất đau.
Anh ta mạnh mẽ quay đầu chĩa súng về sau. Lại phát hiện ánh mắt mọi người nhìn anh. Tất cả đều mang theo mong đợi. Mấy con kiến, làm gì sau lưng tôi? Cút đi. Những người đó nhìn anh ánh mắt rất dị thường. Thậm chí có thể nói là hơi kỳ lạ. Không giống như đang nhìn một người, mà giống như đang nhìn khẩu phần ăn vậy. Ngô Bá Thiên lúc này cũng có chút hoảng sợ. Đưa người của mình đi ngay. Sớm thôi, Đức Phát lại nhận được tin nhắn của rất nhiều người và cuộc gọi video sau bài học lần trước. Những người xung quanh cũng hoàn toàn bị Đức Phát thuyết phục. Nhiều người bắt đầu cầu xin Đức Phát thương hại họ, hoặc đề nghị muốn đổi đồ. Ví dụ, ông chủ bất động sản cũ Vương Kiến Sâm. Anh Đức Phát, đây là vợ tôi có thể tặng cô ấy cho anh. Để cô ấy phục vụ anh, miễn là anh lấy ra một chút vật tư là được. Cô ấy hồi trước là một TikToker nổi tiếng. Nhìn cơ thể này xem, sẽ rất tuyệt khi làm điều đó. Đừng hiểu lầm, tôi chưa từng dùng qua, tôi đoán mò thôi. Anh chưa từng dùng nó, sao anh biết nó rất tuyệt? Phải nói rằng thân hình này thực sự rất ổn. Nhưng loại xe buýt này tôi không cần. Nếu như nhân lúc tôi ngủ mà rớt tôi thì sao? Sau đó cướp lấy pháo đài của tôi, không đáng đâu. Ngày hôm sau, trên hành lang có tiếng súng. Giống như đặt hai cuộc pháo cỡ lớn. Không nghi ngờ gì là do Ngô Bá Thiên gây ra. Rõ ràng phần thưởng ngày hôm qua có tác dụng. Hai người đàn ông cầm dao mổ heo trên tay ngã xuống đất. Nhưng Ngô Bá Thiên cũng không tốt lắm. Anh ta cầm súng trong tay, một bộ dáng hoảng sợ. Ngô Bá Thiên lập tức để người của mình kéo hai người này đi. Ngay lập tức kéo thi thể vào bếp. Coi như lương thực dự trữ, anh ta đã sớm nhìn thấy tin tức trong nhóm rồi. Biết Đức Phát đã treo thưởng để rớt anh ta. Điều này khiến Ngô Bá Thiên cảm thấy khủng hoảng. Nhưng cùng lúc đó, anh ta càng điên cuồng hơn. Tới đây, ông đây rớt hết mấy người. Nằm mơ mà muốn rớt ông đây. Sau khi thư giãn, anh ta bỗng nhiên cảm thấy lưng có chút đau. Thế là gọi một tên thuộc hạ để anh ta xem chuyện gì đang xảy ra. Sau khi người kia nhìn một cái, lập tức nói: Thiên ca, anh có một cái dao mổ heo ở trên lưng. Hai con chó vừa nãy, sao chúng thành thịt vụn, gói thành bánh bao cho tôi. Ngô Bá Thiên vội vàng cầm điện thoại lên, gọi cho bác sĩ Triệu. Bác sĩ Triệu, tôi bị thương, cô nhanh đến đây giúp tôi băng bó một chút. Ngay sau đó, bác sĩ Triệu đã đến chỗ Ngô Bá Thiên. Nếu không phải vì sợ bị rớt, cô ấy sẽ không đến để điều trị. Nói trước, tôi không chữa miễn phí, phải đổi bằng vật tư. Ngô Bá Thiên cười nói, nếu cô chữa khỏi cho tôi, thịt của hai người tôi vừa nói sẽ chia cho cô một phần lớn. Bác sĩ Triệu bất ngờ. Ngô Bá Thiên này thật sự quá đáng sợ, dám ăn thịt người. Quên đi, không cần nữa, tôi không cần nữa. Đã lúc nào rồi, cô còn làm bộ gì chứ? Một ngày nào đó cô cũng sẽ ăn, không ăn sẽ chót đói. Tôi thà chót đói còn hơn ăn. Vậy thì tôi không nỡ đâu. Bây giờ là tận thế, bên cạnh có một bác sĩ rất quan trọng. Cô yên tâm, nếu một ngày nào đó phải bắt buộc phải ăn cả cô, tôi cũng sẽ để cô ở phía sau cùng. Chẳng bao lâu sau, vết thương đã được băng bó đơn giản. Bác sĩ Triệu định đi. Lúc này, người của Ngô Bá Thiên đã chặn cô ta lại. Ngô Bá Thiên, anh muốn làm gì vậy? Đừng làm loạn nhé, tôi sẽ kêu lên đấy. Cô không thể đi cho tới khi vết thương của tôi lành. Ngô Bá Thiên lúc này trong lòng cũng sợ hãi. Không biết bao nhiêu người muốn rớt anh ta, giờ lại còn thiếu thuốc. Bên cạnh có một bác sĩ mới yên tâm. Bất chấp sự phản kháng của Triệu Lệ Lệ, anh ta mạnh mẽ giữ cô lại. Tiếp tục như vậy cũng không phải là cách. Mấy tên này dám đánh tôi. Tình huống bây giờ rất bất lợi cho chúng ta. Chỉ có rớt tên Đức Phát đó, chiếm pháo đài của anh ta, sau này chúng ta mới an toàn. Bên trong nhà anh ta có rất nhiều vật tư, ít nhất cũng đủ cho chúng ta sống vài năm. Có lẽ lúc đó tận thế sẽ kết thúc. Cho nên hiện tại vẫn phải cân nhắc làm thế nào để đối phó với tên này. Thiên ca, lần trước Đức Phát ném mấy của tên lửa, chúng ta gần như bị tiêu diệt. Cánh cửa sắt vẫn vững chắc, chúng ta không thể vào được. Tôi không tin nhà anh ta không có sơ hở, càng không tin anh ta không đi ra ngoài. Chỉ cần đợi đến khi có cơ hội thì trực tiếp rớt chết anh ta. Triệu Lệ Lệ nghe được cuộc trò chuyện của họ. Cô ấy gửi tin nhắn cho Đức Phát nhân lúc đi vệ sinh, nói với anh ta chuyện này. Được rồi, cô ở lại đó quan sát tình hình đi. Cô là bác sĩ, Ngô Bá Thiên dù nghĩ gì cũng sẽ không rớt cô đâu. Anh ta cần cô. Vì vậy, tính mạng của cô tạm thời không gặp nguy hiểm. Đức Phát cũng không vội ra tay. Sau khi anh ta treo thưởng, dù sao thì trọng thưởng tất có dũng phu, đương nhiên sẽ có người liều mạng đánh lén Ngô Bá Thiên. Ngày hôm sau, mọi người bắt đầu sử dụng rất nhiều thuốc nổ, nhưng nó vô dụng. Lão Lưu, ông làm nghề gì thế? Cái thứ chất tiệt này thậm chí không thể nổ tung một cánh cửa. Chuyện này không đúng. Chất nổ tôi pha chế không có vấn đề gì, chắc là bị ảnh hưởng do ẩm ướt rồi. Khi một nhóm người bên ngoài vẫn còn đang phàn nàn, lúc này Đức Phát trèo lên mái nhà, dùng áp igi trong tay để nã cho họ một phát.
Một nhóm người chết ngắc ngay tại chỗ. Ha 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 ha. Anh có tin được không? Trong tận thế cuồng phong băng giá toàn cầu, một nhóm người muốn đánh bom pháo đài của tôi. Tôi đã dùng ầm ĩ ghi rớt trước tất cả. Lúc này Đức Phát gọi cho Triệu Lệ Lệ, bác sĩ Triệu. Tôi có thể tạm thời cho cô tới pháo đài của tôi ở, nhưng cô phải hoàn toàn nghe theo sự sắp xếp của tôi. Triệu Lệ Lệ lập tức ngạc nhiên. Thật sao? Thật sự cho tôi đến pháo đài của anh ở sao? Đức Phát tiên sinh, anh yên tâm, tôi sẽ trung thành như một con chó. Ha ha ha. Được rồi, buổi tối cô lợi dụng lúc Ngô Bá Thiên ngủ rồi, lén ra ngoài. Tôi sẽ mở cổng sắt của pháo đài. Cho cô vào. Vâng, Đức Phát tiên sinh. Cảm ơn anh rất nhiều. Sau này anh sẽ là thần của tôi. Anh muốn tôi làm gì tôi cũng sẽ làm. Triệu Lệ Lệ người này, ở kiếp trước nhân phẩm cũng tốt. Để cô ấy tới giúp tôi. Nhà lớn như vậy vật tư cũng nhiều, cũng đang thiếu một người phụ nữ. Dù sao tôi cũng lâu rồi không có cái đó. Triệu Lệ Lệ lợi dụng bóng đêm nhân lúc mọi người đang ngủ, lén ra ngoài, chạy vào pháo đài của Đức Phát. Tại sao cô lại mặc cái này? Không có quần áo nào khác sao? Đức Phát tiên sinh, trước đây không có vật tư, tất cả đều lấy đi đổi thành vật tư sinh tồn. Được rồi, cô vào phòng bên cạnh. Trước đây tôi có rất nhiều quần áo, cô nhanh đi chọn mấy cái để mặc nhé. Được rồi, cảm ơn Đức Phát tiên sinh. Không bao lâu sau, Triệu Lệ Lệ thay quần áo trở về. Đức Phát tiên sinh, anh thấy bộ đồ này thế nào? Khá tốt đấy. Ôi, Đức Phát tiên sinh, đừng nói thế. Người ta xấu hổ lắm. Đức Phát tiên sinh, chuyện nổ pháo đài nhà anh hôm qua là sao vậy? Là do bọn công nhân ở tòa nhà 26 bên cạnh làm. Gần đó có một khu vực mới phát triển, cho nên rất nhiều công nhân đều thuê nhà ở chung quanh. Khu phố của chúng ta cũng được coi là trung bình và cao cấp. Tiền thuê cũng rất đắt. Làm sao họ có thể chi nhiều tiền như vậy để sống ở đây? 10 người ở trong một phòng. Cô còn cảm thấy rất đắt không? Nói vậy thì họ nguy hiểm hơn cả Ngô Bá Thiên. Ngô Bá Thiên chỉ là một tên côn đồ. Trước ngày tận thế, người bình thường không dám gây chuyện, cho nên sợ anh ta. Bây giờ là ngày tận thế ai cũng khó sống. Nếu không có súng trong tay, đã sớm bị người ta rớt rồi. Nhưng những công nhân này thì khác. Họ làm ở công trường xây dựng mỗi ngày, thể lực mạnh hơn người bình thường quá nhiều, thân thể cũng khỏe mạnh hơn, và họ đều là đồng hương, cùng đến thành phố kiếm sống. Cho nên cùng nhau làm gì cũng tiện. Vậy chúng ta phải làm gì? Có nên trả đũa không? Cái này đương nhiên tôi không thể nhịn được, nhưng tôi không thể ra ngoài được. Ra đến địa bàn của họ thì quá ngu ngốc rồi. Không phải hôm qua họ đến chỗ tôi sao? Tôi đã rớt hết tất cả. Nhưng trong tay anh cũng có rất nhiều trang bị. Sợ họ làm gì? Vũ khí cũng không được. Cho dù đánh hết bọn họ, nhưng bị họ đánh bằng gạch. Tôi cảm thấy mình đã thua lỗ. Đức Phát tiên sinh, anh thực sự quá thông minh. Nhưng mà anh không đi ra ngoài thì làm sao trả thù bọn họ đây? Trông họ không giống người tham sống sợ chết. Cảm giác như những kẻ sống ngoài vòng pháp luật vậy. Đức Phát nghĩ. Xem ra sau này cuộc sống muốn sống yên ổn, phải tìm một số người làm bia đỡ đạn mới được. Lúc này chú bảo vệ gọi cho Đức Phát. Đức Phát tiên sinh, nghe nói mấy thằng chó ở tòa nhà 26 hôm qua đánh bom pháo đài của anh có cần giúp đỡ không? Tôi biết ông chủ của họ, Trần Khải Minh. Tôi đã uống rượu với họ. Bọn khốn đó lại tới đây gây sự với anh. Tôi sẽ không để họ đi. Nếu anh có ý kiến gì thì nói cho tôi biết, tôi sẽ giúp anh dọn dẹp chúng. Chú bảo vệ, họ có rất nhiều người phải không? Có hơn 40 người. Hôm qua bị ảnh rớt hết một nửa, còn lại khoảng 20 người. Nhưng chúng rất đông. Có rất nhiều người ở tòa nhà 28. Anh sẽ làm gì với họ? Nếu anh cần tôi giúp, hãy cho tôi biết. Chú bảo vệ cứ giữ an toàn đi. Tôi tạm thời không có kế hoạch trả thù. Chủ yếu là bây giờ thêm bác sĩ Triệu. Chỉ hai chúng tôi, cho dù là thêm anh cũng không có nắm chắc thắng lợi, trừ khi chúng ta có thể huy động những người sống sót xung quanh. Tôi hiểu rồi. Ý anh là tất cả chúng ta cũng giống như đám người của Trần Khải Minh, đoàn kết với nhau. Ý tôi là thế. Vậy tôi sẽ nói ý tưởng này với những người xung quanh, xem ai trong số họ muốn tham gia. Đừng làm thế. Đẩy nhanh chứ không phải là mua bán. Anh càng gấp gáp, họ lại càng không coi ra gì. Yêu cầu rất nhiều điều kiện. Đức Phát ý anh là gì? Chúng ta không vội. Dù sao cũng có rất nhiều vật tư. Ngồi xem tình hình thay đổi là được rồi. Những người đó sẽ tự đến đây. Có lần đầu thì có lần thứ hai. Giống như hôm qua họ bị tôi đuổi đi rất nhiều người. Họ nhất định sẽ tìm đến cửa để trả thù. Họ chắc chắn sẽ làm điều tương tự với những người xung quanh. Đến lúc đó người xung quanh nhất định sẽ cầu xin tôi ra tay. Đức Phát, anh thật thông minh quá. Một mũi tên trúng hai đích. Đã đạt được thỏa thuận. Quyết định tạm thời buông tha mấy tên chó săn đó. Trong 2 ngày tới,
Đức Phát để chú bảo vệ lấy thông tin từ bên ngoài. Nguy hiểm chủ yếu đến từ hai thế lực. Đức Phát, tôi đã hỏi thăm một chút. Một là băng đảng chó săn ở tòa nhà 218 bên cạnh. Vũ khí chính là thép, không có súng trong tay. Bên còn lại là ở tòa 211. Gọi là Hổ. Nghe tên rất độc đoán, nhưng sức chiến đấu không yếu. Trong số những người này có cả học sinh và bọn côn đồ. Độ tuổi phổ biến nhất là khoảng 20 tuổi. Lãnh đạo có 2 người, một người tên là Tạ Đông, một người tên là Cao Cường. Tôi biết. Anh tiếp tục thu thập thông tin, phải tìm hiểu xem họ có súng không. Điều này rất quan trọng. Ngày hôm sau, trước cửa nhà Đức Phát lại có một nhóm người. Họ cũng bắt giữ một số cư dân xung quanh Đức Phát. Hôm trước đã thấy phương pháp của Đức Phát. Họ tạm thời cũng không có cách nào xử lý Đức Phát. Vậy thì đành phải bắt đầu với cư dân xung quanh Đức Phát. Đức Phát, anh nghĩ chúng tôi không thể rớt những người hàng xóm xung quanh anh sao? Đến lúc đó những người xung quanh anh sẽ bị đánh vì anh. Anh không cảm thấy khó chịu sao? Anh không ra đây, tôi sẽ rớt họ. Nếu anh dám thì rớt đi. Sống chết của họ có liên quan gì đến tôi? Tôi không ra ngoài. Đánh đi, đánh đi. Đức Phát, đồ vô lương tâm. Dù sao thì chúng ta cũng là hàng xóm nhiều năm rồi. Anh có thể đứng nhìn chúng tôi bị đánh sao? Chúng tôi chết cũng sẽ không bỏ qua cho anh. Đừng nói nhảm nữa, hồi trước tính kế tôi. Sao các người không ngờ tới ngày hôm nay tôi đổi mạng mấy người? Đừng vô liêm sỉ như vậy chứ. Tại sao anh lại tàn nhẫn như vậy? Sống một mình có ý nghĩa gì? Anh không thể tự cứu tất cả chúng tôi sao? Tôi đang sống rất thoải mái. Mấy người muốn ra tay thì nhanh lên. Tiểu gia không có thời gian xem biểu diễn rất heo của mấy người đâu. Đức Phát không dám ra ngoài. Vậy thì rớt đi. Đức Phát, chúng tôi sẽ còn quay lại. Ngày nào anh còn không giao nộp pháo đài, chúng tôi sẽ không dừng lại. Ngay tận thế cùng phong băng giá đã tới. Những người của băng đảng chó săn đã rớt hàng xóm của chúng tôi, muốn ép tôi giao pháo đài ra. Lúc này trong pháo đài của Đức Phát, Trần Khải Minh của băng đảng chó săn đã bắt đầu động thủ với những người xung quanh rồi. Mục đích của tôi đã đạt được rồi. Mục đích là để những người hàng xóm xung quanh pháo đài sợ hãi. Không thể không cầu tiểu gia tôi ra tay. Anh Đức Phát, anh thật giỏi. Cái gì đây? Thực ra lúc đó tôi còn giỏi hơn. Quả nhiên không lâu sau, hàng xóm xung quanh Đức Phát tất cả đều không chịu nổi hành sáu giết người của băng đảng chó săn liên hệ với Đức Phát. Đức Phát, nhìn xem anh đã gây ra chuyện này, anh phải giải quyết. Bọn chó săn là do anh chiêu dụ đến, cũng là bị anh đuổi. Đức Phát, anh phải chịu trách nhiệm. Có liên quan gì đến tôi? Sao lại để tôi chịu trách nhiệm? Chó săn nói rồi, ngày nào anh còn chưa giao nộp pháo đài, họ sẽ không dừng lại. Đức Phát, nếu anh có chút lương tâm thì tự mình cảnh bác đi. Anh thật sự nỡ nhìn mọi người. Vì anh mà bị rớt sao? Các người có nhầm gì không? Tôi gọi họ đến đây à? Nếu không phải nhà tôi trang bị đầy đủ, tôi đã bị rớt từ lâu rồi. Các người không đánh lại được. Không phải việc của tôi. Tận thế không có gì đảm bảo được. Bây giờ nhà tôi là nơi an toàn nhất. Tôi không ra ngoài đâu. Đức Phát, một mình anh an toàn rồi. Còn chúng tôi thì sao? Những gì anh gây ra khiến chúng tôi đau khổ. Anh còn có lương tâm không? Tại sao chúng tôi phải chịu đựng thay cho anh? Lương tâm của anh bị chó ăn rồi à? Các người thích làm gì thì làm. Chuyện này có liên quan gì đến tôi chứ? Các người đừng bám víu vào lương tâm mà nói tôi. Mấy ngày trước khi tấn công pháo đài của tôi, có ai trong mấy người không tham gia? Nếu không phải tôi đại nhân đại lượng, đã sớm trực tiếp tìm đến cửa, cho mỗi người một viên đạn, tiễn các người về miền cực lạc rồi. Có phải thấy tôi không chủ động ra tay nên nghĩ tôi không dám rớt mấy người đúng không? Những lời cuối cùng của Đức Phát khiến lời nói trong cổ họng của nhiều người tất cả đều nghẹn lại. Mấy ngày trước Ngô Bá Thiên chết như thế nào, mọi người đều biết rõ. Chuyện này là do Đức Phát làm. Mọi người không dám nói nữa. Lúc này, Đức Phát gửi cho chú bảo vệ một tin nhắn. Chú bảo vệ, đến lượt chú biểu diễn rồi, yên tâm đi. Cứ giao cho tôi. Mọi người đừng hoảng sợ. Băng đảng chó săn chỉ có khoảng 20 người. Hãy đoàn kết lại, chúng ta vẫn có thể chống lại họ. Chú bảo vệ, chú còn sống, thật tuyệt. Gần đây chú không nói gì cả. Tôi tưởng chú cũng thay đổi. Có chú ở đây thì mọi người yên tâm rồi. Chú nói xem phải làm gì, mọi người nhất định sẽ hợp tác. Các người chỉ dựa vào một mình tôi cũng vô dụng. Nhà tôi cũng hết vật tư. Tôi đã đói nhiều ngày rồi. Toàn thân không có chút sức nào. Vật tư của gia đình chúng tôi cũng hết. Mấy ngày rồi chưa ăn cơm. Tất cả các người cũng giống như tôi. Bây giờ trạng thái này làm sao có thể đánh nhau với chó săn? Chú bảo vệ, bây giờ phải làm sao? Mọi người đều thiếu thức ăn, cũng không thể giúp chú. Chú có ý kiến gì không? Mọi người đều nghe lời chú. Liên minh của chúng ta phải đối đầu với liên minh khác. Chỉ có thể dựa vào Đức Phát. Bên trong nhà Đức Phát có rất nhiều vật tư và vũ khí hạng nặng. Hơn nữa anh ấy mỗi ngày ăn cơm no, cũng có sức lực dẫn dắt mọi người. Đây là lựa chọn phù hợp nhất của chúng ta. Nhưng Đức Phát vừa nói không quan tâm đến chúng ta, để chúng ta tự sinh tự diệt.
Anh ta không rời khỏi pháo đài của anh ta. Chúng tôi cũng không thể gọi anh ta ra. Nếu anh ấy có thể dẫn dắt chúng ta, đó chắc chắn sẽ là lựa chọn tốt nhất. Tôi vẫn có thể cố gắng nói chuyện với Đức Phát. Tôi sẽ nói chuyện với anh ấy, xem liệu có thể thuyết phục được anh ấy không, để anh ấy dẫn dắt mọi người. Chú bảo vệ, chúng tôi trông cậy vào chú. Chú bảo vệ quay đầu, liền nói với Đức Phát về chuyện này. Đức Phát, anh nói một câu đi, chúng ta nên làm gì tiếp theo? Sắp đến lúc rồi, đến khi đó, chúng ta sẽ diễn một vở kịch, để mọi người hoàn toàn nghe theo lệnh của tôi. Không chống đối nữa. Như vậy sau này khu của chúng ta mới có thể an toàn. Chú bảo vệ và Đức Phát đã thương lượng xong, cả hai liền trở lại nhóm chủ hộ. Chú bảo vệ, tắt tên Đức Phát trong nhóm. Đức Phát, bao giờ tình thế nguy cấp, mọi người rất cần anh đứng lên chỉ huy. Nếu cả thế giới chỉ còn lại một mình anh cũng sẽ cô đơn, đúng không? Vậy, bây giờ xin hãy thiện chí giúp đỡ mọi người. Mọi người sẽ rất biết ơn anh. Đúng rồi, Đức Phát, nếu anh có thể cứu chúng tôi, mọi người sẽ vô cùng biết ơn anh. Sau này, chúng tôi sẽ là những con chó trung thành. Mạng sống của cả gia đình tôi sẽ giao cho anh. Tôi chỉ nể mặt chú bảo vệ nên mới đến. Tôi ở đây là để nói chuyện với các người. Thực ra, tôi chẳng muốn quan tâm đến các người. Tôi sống một mình vẫn rất ổn. Lo lắng cho mấy người làm gì? Lại còn phải ra ngoài nữa. Mạo hiểm cả mạng sống, tôi thấy không đáng. Tốt hơn là cứ nằm yên trong pháo đài. Anh Đức Phát, đừng mà. Sau chuyện lớn này, anh muốn chúng tôi làm cái gì? Chúng tôi sẽ làm cái đó. Từ nay về sau, chúng tôi sẽ là tay sai của anh. Anh xem như vậy có được không? Miễn là anh đừng mặc kệ chúng tôi chớt. Các điều kiện khác đều có thể chấp nhận. Các người muốn tôi dốc hết sức một mình, còn các người thì ngồi hưởng lợi. Vậy thì tôi không quan tâm đến các người nữa. Đợi đến khi Trần Khải Minh lại đến, mấy người cứ đưa cổ ra cho hắn chém là xong. Tiểu gia này không tiếp nữa. Lúc này, chú bảo vệ và Đức Phát cùng diễn. Một người đóng mặt trắng, một người mặt đỏ. Đức Phát, xin đừng. Chúng tôi chắc chắn sẽ nghe lời anh. Đừng cố chấp nữa. Nếu mọi người không cùng đánh một trận, thì tất cả đều sẽ bị đánh. Các người còn chần chừ gì nữa? Giờ chỉ có đoàn kết lại với nhau. Đánh một trận thì mới có cơ hội sống sót. Hay là đợi người ta dí dao vào cổ mới phản kháng? Lúc đó mới nhớ tới chống cự à? Lời khích lệ của chú bảo vệ của thực có tác dụng. Mọi người nghĩ rằng nếu đánh thì còn có đường sống. Ai nấy đều đồng ý, nghe theo lệnh của Đức Phát. Đại ca, từ nay về sau, chúng tôi sẽ nghe lời chúng tôi làm gì cũng được. Cả mạng sống cũng giao cho anh. Đức Phát và chú bảo vệ cùng diễn một tuồng. Cứ vậy đã giành được quyền kiểm soát toàn khu vực. Lúc này, Đức Phát lạnh lùng nói, muốn tôi dẫn dắt mấy con cá mối này cũng được. Nhưng tôi nói trước, từ bây giờ, mọi người phải nghe lệnh tôi. Thế giới bây giờ rất nguy hiểm, người xấu ở khắp nơi, có thể tấn công bất cứ lúc nào. Không nghe lệnh là phản bội lại khu phố này. Đến lúc đó, đừng trách tôi không nương tay. Ai lén trốn tránh, không muốn tham gia, không nghe lệnh tôi thấy một người rớt một người. Ở chỗ tôi không có chỗ cho lòng thương. Tôi đã nói trước. Còn phía sau thế nào thì các người tự suy nghĩ đi. Thực lực của tôi chắc các người cũng biết rõ rồi. Bắt đầu ngay đi. Tôi hy vọng các người đừng làm điều gì để rồi phải hối tiếc. Ha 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 ha. Tận thế cuồng phong băng giá cuối cùng cũng tới. Sau khi tái sinh, tôi đã chi 100 triệu để xây dựng pháo đài tận thế. Lúc này, Đức Phát đã giành được quyền kiểm soát toàn bộ khu vực, bắt đầu phân phối vật tư cho các chủ hộ. Tôi nói rõ trước rồi nhé. Thức ăn của tiểu gia không phải cho không đâu, phải làm việc chăm chỉ. Nếu ai dám lười biếng, không tuân theo mệnh lệnh, tôi đảm bảo sẽ không nhận được gì. Dù có cầm được rồi, ăn bao nhiêu tôi cũng bắt nhổ ra hết. Đừng trách tiểu gia không cảnh báo trước. Các chủ hộ nhìn vào ấp ý ghi đằng sau Đức Phát và đống thức ăn trên mặt đất. Mọi người gật đầu đồng ý, tất cả đều đầu hàng. Dưới sự uy nghiêm đó, mọi người đã hiểu rõ. Vậy thì chúng ta bắt đầu chia thức ăn. Ngay lúc này, một vài người của băng đảng chó săn nghe tin cũng lao vào, thấy rất nhiều vật tư rải rác trên mặt đất quanh họ. Ai cũng mừng rỡ. Trân tổng, nhiều vật tư quá. Lần này chúng ta lời to rồi. Vậy còn đứng đó làm gì? Đi lấy đi. Đức Phát không lấy ra Apigi để tấn công, nhưng nói với các chủ hộ, những thực phẩm này đều là cho các người. Nếu để họ cướp đi, các người không được ăn, tôi không quan tâm. Nếu ai rớt được một người, tôi thưởng cho anh ta gấp 3 lần số thức ăn. Lời này vừa dứt, các chủ hộ ban đầu sợ hãi đã có động lực. Những đồ ăn này đều là đại ca Đức Phát đưa cho chúng ta. Nếu bị cướp mất, chúng ta không có ăn cũng sẽ chết đói. Huống chi đại ca Đức Phát nói rồi, đánh một người cho gấp 3. Đúng vậy, họ chỉ có mấy người. Chúng ta có cả đám sợ cái gì? Mặc kệ sống chết, không phục thì đánh. Nói rồi, mọi người nhanh chóng rút ra dao rớt heo, rồi lao lên. 4 người của băng đảng chó săn lập tức bị vây lại. Họ cứ tưởng những người này sẽ sợ hãi bỏ chạy. Không biết tại sao, họ đột nhiên như phát điên, tất cả đều xông lên. Không có ai trả lời.
Mọi người rơi vào loạn chiến. Sau trận chiến, trên mặt đất còn lại 6 thi thể. Ngoại trừ 4 người của băng đảng chó săn, còn có 2 chủ hộ cũng bỏ mạng. Không tệ. Mọi người thấy không? Miễn là chúng ta đoàn kết, chúng ta không sợ hãi. Đức Phát nhìn về phía trước, chỉ vào 2 người trẻ tuổi đóng góp nhiều nhất. Đúng, chính là 2 người. 2 thanh niên đó nụ cười. Rất nhanh đã đến trước mặt Đức Phát. Làm tốt lắm, thức ăn này là phần thưởng cho các anh. Chỉ cần sau này còn có thể cố gắng như vậy, tôi đảm bảo các anh sẽ không lo lắng về thức hạnh phúc của 2 người kia đều chảy xuống. Họ đã đói nhiều ngày rồi. Lượng thức ăn này đủ cho họ ăn cả tuần. Đại ca, chúng tôi nhất định sẽ nghe lời anh. Anh đã cứu mạng chúng tôi. Sau này chúng tôi sẽ làm theo những gì anh nói. Thưởng xong 2 chàng trai đóng góp nhiều nhất. Đức Phát nói với những người khác, tốt. Đến lúc chia thức ăn cho mọi người rồi. Vừa rồi biểu hiện của mọi người tôi đều nhìn thấy. Đóng góp nhiều thì cho thêm một chút, người tham gia ít thì chỉ cho một ít. Nhưng hầu hết mọi người chỉ nhận được một củ cải trắng hoặc một trái cây nhỏ. Lúc này, Đức Phát chỉ vào ông chủ bất động sản cũ Vương Kiến Sâm. Vương Kiến Sâm nhanh chóng chạy đến đây, đưa tay ra và nói, đã đến lúc chia thức ăn cho tôi chưa? Đức Phát có chút khinh bỉ nhìn hắn, cầm một miếng kẹo đặt trong tay hắn. Đây là thức ăn của anh. Vương Kiến Sâm nhìn một ít kẹo trước mắt. Trước đây bản thân nào có bị sỉ nhục như vậy. Một cảm giác tức giận bao phủ trái tim anh. Này là cái gì vậy? Tại sao tôi chỉ có vậy thôi? Tại sao? Anh còn có mặt mũi hỏi câu đó. Vừa rồi khi người khác đều đang đánh nhau, anh trốn từ đầu đến cuối. Ở một bên kêu rất to, anh chưa chạm vào ai cả. Cho anh những thứ này đều là vì tôi có lòng vị tha. Vương Kiến Sâm rất xảo quyệt. Hắn hét to nhất khi xông lên. Nhưng có tiếng mà không có miếng. To mồm nhưng chỉ đứng nhìn thôi. Không biết còn tưởng anh ta mới là ông chủ. Hắn làm tổng giám đốc đã quen rồi. Thật sự coi người khác đều là kẻ ngốc. Chuyện này không liên quan gì đến tôi. Họ chỉ có mấy người này. Tôi không có cơ hội. Đó là vấn đề của anh. Tôi không quan tâm. Tôi chỉ cần kết quả. Đức Phát, như vậy không công bằng. Thật không công bằng. Anh rõ ràng đang nhắm vào tôi. Công bằng? Có phải anh ra ngoài quên uống thuốc không? Anh là cái thá gì? Có tư cách gì để nói chuyện công bằng với tôi? Là anh đang nằm mơ hay nghĩ tôi không dám làm gì anh? Anh nghĩ tôi đang nói lý lẽ với anh à? Tôi đang ra lệnh, anh hiểu không? Chó chớt. Đức Phát quay đầu nhìn người bên cạnh, nói với mọi người, không nghe lời tôi. Con cừu đen ảnh hưởng đến lợi ích của tất cả mọi người trong cộng đồng. Không cần tôi nói nữa. Xử lý thế nào? Mọi người hiểu không? 2 người bọn họ lập tức đi qua, bắt được Vương Kiến Sâm rồi đánh liên tục. Khi bị đánh đến xác chết, Đức Phát mới để 2 người đó dừng tay. Mặc dù Vương Kiến Sâm là một gã khốn, nhưng sau này làm bia đỡ đạn vẫn có ích. Đức Phát lúc này nói với mọi người, đây là kết quả của việc không tuân theo mệnh lệnh của lãnh đạo. Đừng trách tiểu gia tôi vô tâm, tôi rất công bằng. Đều đã nói trước với các người rồi. Nếu ai trong số các người nghĩ tôi không công bằng, bây giờ người đó có thể bỏ thức ăn trong tay xuống, ra đi đàng hoàng. Tiểu gia sẽ không tìm và cũng không gây bất kỳ phiền phức gì. Các chủ hộ nhìn nhau. Không ai muốn rời bỏ Đức Phát. Bây giờ thức ăn là cuộc sống của họ. Đức Phát là người duy trì cuộc sống của họ. Làm sao họ có thể rời đi? Có vẻ như mọi người đều muốn theo tôi. Vậy thì chúng ta đã đồng ý rồi. Đức Phát lúc này đi đến bên cạnh Vương Kiến Sâm, nói với hắn, lần sau hy vọng anh có thể nghe lời một chút. Lần sau nữa tôi sẽ không để họ dừng lại đâu. Nhớ kỹ, tôi không nuôi mấy thứ vô dụng. Lúc này, trong đám đông bỗng nhiên phát ra một tiếng kêu. Là bạn gái cũ của Đức Phát, Bạch Tiểu Thiến. Anh ơi, em cũng muốn đồ ăn. Có phải anh đã quên em rồi không? Không quên mấy người. Mấy người các người vốn không là gì. Tại sao người khác đều có, nhưng chúng em không có? Bạch Tiểu Thiến càng không thể chấp nhận lời Đức Phát nói. Lập tức đến bên cạnh Đức Phát, cầm tay hỏi Đức Phát, em là của anh. Không phải anh rất thích em sao? Chắc chắn những gì anh vừa nói không phải là sự thật, phải không? Mấy ngày trước không phải anh nói thích em sao? Cô nói đúng. Tôi từng nói thích cô. Không phải cô coi là thật rồi đấy chứ. Mọi người chỉ đang đùa giỡn thôi. Chỉ là vui chơi qua đường thôi. Cô là ai? Chính cô là người rõ nhất. Cô đã không còn mới mẻ gì trong mắt tôi nữa. Đừng đến làm phiền tôi nữa. Tôi đã có bạn gái rồi. Vừa nói xong, Đức Phát lập tức ôm chặt lấy Triệu Lệ Lệ. Không thể nào, anh Đức Phát, điều này không thể là rõ ràng mấy ngày trước anh còn nói thích Kiến Nhi mà, còn muốn em cùng sống trong biệt thự của anh nữa. Sao giờ lại thay đổi như thế này? Anh đang lừa em đúng không? Vậy thì cứ xem như vậy đi. Tôi chỉ cố tình trêu chọc cô thôi mà. Xem giờ cô trông buồn cười biết bao nhiêu. Lúc này, Đức Phát quay sang nhìn Lưu Mai và Lâm Tố Tố đang ngồi sau đó anh nói với họ, cô ta có phải ngày nào cũng kể với các người rằng tôi mê đắm cô ta đến rằng tôi yêu cô ta nhiều lắm. Phải, cô gái này thật chẳng biết xấu hổ. Suốt ngày chỉ biết mơ mộng viển vông. Loại hàng rẻ tiền này cũng không biết mình nặng mấy cân mấy lạng. Cô dám lừa gạt cả em họ tôi là Phú Cường. Cô xứng đáng bị đánh.
Cầu xin mấy người đừng nói nữa, mặt mũi tôi mất sạch rồi. Cô tưởng mình là công chúa chắc. Suốt ngày chỉ biết quyến rũ mấy cậu ấm cô chiêu, nhưng lại chẳng biết bản thân mình đứng đâu trong giới thượng lưu. Ai cũng biết chỉ cần có tiền là cô sẽ đi theo. Chắc cô bị thiếu tiền nghiêm trọng rồi. Lúc đó Đức Phát liếc nhìn Vương Kiến Sâm đang bước rồi quay sang nói với anh ta. Vương Tổng, anh nói xem, trong giới của anh, biệt danh của cô ta là gì? Xe buýt phiên bản mở rộng đến cả đám người bật cười vang. Không ngờ trong khu phố còn có chuyện nhơ nhớp như vậy. Tôi từng thật lòng thích thầm cô ta. Sớm biết chỉ cần bỏ chút tiền thì tôi có thể làm bất cứ điều gì mình muốn. Tôi còn tận tâm như vậy làm gì? Thật ghê tởm, cô ta đúng là kinh tởm thật sự. Tôi còn sợ bị lây nhiễm từ cô ta cơ. Chuẩn luôn, cô ta đúng là cái xe buýt ai cũng có thể lên. Cầm miệng, các người có tư cách gì nói tôi? Các người nghĩ mình có năng lực sao? Chỉ cần tôi muốn, sẽ không ai trong các người rời khỏi được nơi này. Tận thế cuồng phong băng giá. Dì Vương tưởng rằng cháu trai bà ta vẫn còn sống, nhưng thực tế, bà ta đã ăn thịt nó rồi. Dì Vương lúc này tức giận đến cực độ, hận thù dâng lên tận não, chỉ muốn trút lên đầu Đức Phát. Bà ta cầm một con dao bổ dưa, lao thẳng về phía Đức Phát. Cảnh tượng thật bất ngờ. Đức Phát lấy gậy ra ngăn lại, rồi đá bà ta văng ra ngoài. Đồ bà già điên rồ này, muốn chết à? Nếu không phải tôi phản ứng nhanh, thì đã bị bà làm hại rồi. Lúc này Thái Cơ và nhóm người điên lập tức chạy đến hiện trường. Đức Phát tiên sinh, ngài không sao, bà già điên kia định tấn công tôi thôi. Lúc này mọi người cực kỳ phẫn nộ, quay lại nhìn dì Vương rồi nói. Bây giờ anh Đức Phát là vị cứu tinh của cả khu chúng ta, là hy vọng duy nhất còn lại. Vậy mà bà già này còn dám đánh anh ấy sao? Đại ca, hay để tôi đánh bà ta một trận rồi xử luôn cho xong. Giữ bà ta lại chỉ gây thêm họa thôi. Không cần, người này để tôi xử lý. Tôi sẽ tự giải quyết. Đi đi, để những người này không dám làm trái lời Đức Phát. Bọn họ ngoan ngoãn rút lui. Lúc này Triệu Lệ Lệ cũng nghe tiếng động, vội vàng chạy đến. Anh Đức Phát, anh không bị thương chứ? Có cần em khám cho anh không? Đức Phát chỉ vào đầu dì Vương, lạnh lùng nói. Một bà già như thế này không thể làm gì được tôi. May là tôi đã kịp thời dùng tấm chắn điện tử. Nếu không thì đã thật sự gặp nguy rồi. Dì Vương nghe vậy liền tức giận ngẩng đầu lên. Bà nhìn chằm chằm vào Đức Phát, tức giận thằng nhóc đáng ghét kia. Tao sẽ lấy mạng mày để báo thù cho cháu của tao. Chính mày đã hại chết cháu trai tao. Tao sẽ giết mày. Đức Phát ngạc nhiên hỏi lại. Tôi chưa từng đụng gì đến cháu của bà mà. Chuyện đó liên quan gì đến tôi chứ? Bà nhận nhầm người rồi thì phải. Dì Vương trợn trừng mắt nhìn anh, nghiến răng như thể đã phát điên. Mày là đồ chó má. Chính mày đã giết chết cháu trai tao. Tao phải moi tim mày ra nấu súp, rồi ăn cả linh hồn mày. Nhưng mà tôi thật sự không nhớ đã hại gì đến bà nó. Mất cháu thì liên quan gì đến tôi? Tôi mới là người giúp bà một tay. Người giết cháu bà là người của Ngô Bá Thiên. Sau đó tôi còn giúp bà truy đuổi hắn. Bà nên cảm ơn tôi mới đúng. Im đi, cháu tao chết là vì không có thuốc cứu chữa. Nếu mày giao thuốc sớm hơn thì đâu đến nỗi nó đã không chết. Chính mày là kẻ gián tiếp giết chết nó. Tôi là người có lương tâm nhất ở đây rồi. Làm sao tôi có thể nhẫn tâm nhìn một đứa trẻ phải chết? Chính tôi và bác sĩ Triệu đã mang thuốc đến tận nhà bà. Đừng có nói dối tôi không muốn nghe những lời giả dối nữa. Tôi nói thật đấy, tôi đã tới tận nhà bà rồi. Bà nghĩ kỹ lại đi, có thể lúc đó bà đang bận ăn đến mức không để ý gì đến tôi. Tôi nhớ lúc tôi đi ngang qua, bà đang ngấu nghiến ăn thịt, ăn đến phát cuồng. Cháu bà đến Vương Tiểu Minh, lúc đó vẫn còn thoi thóp thở. Chỉ cần uống thuốc tôi đưa, nó đã có thể sống tiếp. Nhưng bà đã làm gì? Hôm đó tôi quay lại, thấy bà đang cắt xác cháu Minh, cắt từng mảnh một. Trong đầu tôi lúc đó trống rỗng. Tiểu Minh đáng thương. Nghe đến đây, đầu óc dì Vương trở nên trong mắt bà ta tràn đầy sợ hãi, bởi bà nhớ ra cảnh tượng sau khi cháu mình chết. Bà vì muốn sống mà làm ra chuyện kinh tởm đó, thật sự kinh hoàng. Không còn gì để biện minh nữa, không cần nói thêm gì nữa. Ai cũng đã rõ ràng cả rồi, không thể nào. Tiểu Minh đã chết rồi, anh đang lừa tôi, tất cả là do anh. Nếu không tin thì hỏi bác sĩ Triệu đi. Hôm đó chúng tôi đã cùng nhau đến nhà bà. Đúng vậy, tôi có thể làm chứng. Hôm đó tôi và Đức Phát cùng mang thuốc đến. Đức Phát đã giao thuốc tận tay bà, nhưng bà không chờ được thuốc đến, mà nhân lúc nó còn sống đã vội vàng ăn thịt nó. Không thể nói thêm nữa. Không ai tin nổi bà nữa rồi. Cả tôi cũng thấy buồn nôn. Hôm đó, cùng Đức Phát quay về nhà với một nồi con gái trong nhà vệ sinh rất lâu. Cảnh tượng ấy đúng là không thể chấp nhận nổi. Dì Vương vì sinh tồn mà dám hy sinh cả cháu trai mình. Bà ta đã đi quá giới hạn của một con người. Bò hay ngựa còn sống có tình hơn bà ta gấp vạn lần, thậm chí không bằng chó lợn.
Cho dù mọi người không còn giới hạn, cũng sẽ không làm thế với cháu trai của mình. Làm sao bà có thể xuống tay được? Đó là cháu trai của bà. Đến lúc đó bà nói gì với cha mẹ của nó? Đến lúc đó bà có nói với họ rằng bà đã ăn thịt con trai của họ, cháu trai của bà? Không thể nào, không phải như vậy. Anh nói dối tôi. Lúc đó tôi thực sự nghĩ nó đã chết rồi. Tôi đã nhịn đói nhiều ngày, cho đến khi bản thân thật sự không chịu nổi mới ăn. Lúc đầu tôi tự nhủ mình chỉ ăn một chút thôi. Một chút là được rồi. Nhưng về sau càng ngày càng đói. Tôi không thể nhịn được, tôi đã ăn hết rồi. Thấy chưa? Đây là bà ngoại tốt của nhà họ Vương mấy người đó. Vì một miếng ăn, vì cái mạng chó của mình, ngay cả cháu trai của mình cũng ăn sạch. Bà bao nhiêu tuổi rồi? Cháu trai bà mới sống được vài năm. Người khác đều vì cháu mình mà hy sinh mạng sống. Còn bà thì sao? Quên đi. Một người như bà thì sao thay đổi được? Bà sao có thể là người được chứ? Người như bà có chết ngàn lần cũng không đủ. Nói rồi lập tức rút súng ra, chĩa vào đầu của dì Vương rồi bắn. Trong khoảnh khắc, dì Vương lập tức về chầu trời. Tôi còn nhớ kiếp trước, dì Vương này chỉ khuyến khích mọi người tấn công hàng xóm xung quanh. Không ngờ đời này ngay cả cháu trai của mình cũng không bỏ qua. Đối mặt với nguy hiểm, bộ mặt thật của con người đều lộ ra từ từ. Lúc này, tất cả các khu phố xung quanh đều sợ Đức Phát, cử 5 đại biểu đến đàm phán với Đức Phát. Nếu không đồng ý thì sẽ có chiến tranh. Các người là đại diện của mấy tiểu khu. Được rồi, tất cả đều đến rồi. Không tệ. Đúng vậy, chúng tôi đại diện cho một vài khu phố gần đó, đến để nói chuyện với Đức Phát. Được rồi, vậy thì nói chuyện đi. Tiểu gia tôi rửa tay nghe đây. Anh Đức Phát, bây giờ đang là tận thế. Anh cũng biết đây là thời điểm khó khăn. Mọi người đều thiếu đồ dùng giữ nhiệt, thiếu đồ ăn. Hầu hết mọi người đều bị đông cứng hoặc đói. Tôi nghe nói mấy khu phố gần đó đều xuất hiện hiện tượng người ăn thịt người. Tiếp tục như thế này, mọi người không thể sống sót bình thường nữa. Chúng tôi cũng không nhắm vào anh, chỉ là mọi người đều vì sinh tồn, đành phải ngồi cùng nhau thương lượng. Câm miệng đi, thương lượng với tiểu gia. Các người có năng lực này không? Tin hay không, tôi sẽ không để các người bước ra khỏi cánh cửa này. Trực tiếp vào vấn đề đi, nhanh tay bấm theo dõi tôi. Tiểu gia đảm bảo các người sẽ không thiệt. Lúc này Đức Phát dùng khí thế áp bức 5 người đối diện đến nghẹt thở. Trong nháy mắt, quyền chủ động nằm trong tay Đức Phát. Tôi cho các người cười, cứ cười mà xuống địa ngục đi. Tận thế cuồng phong băng giá. Thời kỳ cuối bắt đầu. Đại diện của một số khu vực gần đó đã đến đàm phán hòa bình, bị Đức Phát dọa sợ. Được rồi, nói đi. Nói tôi nghe anh muốn gì. Đức Phát tiên sinh, tất cả những gì chúng tôi muốn là một vật tư cần thiết. Đầu tiên là thức ăn, tiếp theo là vật tư dùng để sưởi ấm. Đức Phát tiên sinh, anh xem có được không? Ngày tận thế, vật tư hiện tại của mọi người đều không đủ. Đức Phát cũng không nói gì nhiều, đặt súng lên bàn ngay. 5 đại biểu thay đổi sắc mặt, vô thức muốn chạy trốn. Đức Phát, đừng manh động, tuyệt đối đừng manh động. Anh muốn gì? Cho dù anh có giết hết chúng tôi, những người ở mấy khu phố gần đó cũng sẽ không buông tha cho anh. Đúng vậy, Đức Phát tiên sinh, anh có gì không hài lòng có thể nói với chúng tôi. Chúng ta có thể nói chuyện từ từ. Anh sợ cái gì? Tôi chỉ nghĩ rằng thứ này hơi vướng, nên mới đặt lên bàn thôi. Mọi người bình tĩnh nhé. Nhưng anh có một câu nói không đúng. Bây giờ quanh khu này, ai mà không biết Đức Phát tôi? Chỉ dựa vào mấy thằng lùn mà muốn động đến nhiều hơn nữa tôi cũng không sợ. Được rồi, mọi người nói tiếp đi. Nói tiếp đi. 5 người bọn họ bị hành sáu vừa rồi của Đức Phát dọa sốc. Không ai dám nói gì. Vậy tiểu gia, tôi sẽ nói thẳng. Điều kiện các anh vừa đưa ra, tôi sẽ không đồng ý. Các người có thể nghe điều kiện hợp tác tôi đưa ra. Các người xem có được không? Không chấp nhận cũng được. Vậy thì chiến tranh thôi. Lúc này 5 đại biểu sắc mặt rất xấu xí. Nói thật, chỉ dựa vào mấy người bọn họ. Như này nhé, tôi có thể cung cấp cho các người đồ ăn, nhưng số lượng có hạn. Mỗi khu vực, mỗi tòa nhà tôi chỉ cho 10 người ăn. Cụ thể những thực phẩm này phân cho ai tôi không quan tâm. Ai là người chia tôi cũng không quan tâm. Như vậy mỗi ngày tôi phải đưa hơn 500 phần. Đã là phạm sáu lớn nhất tôi có thể chịu đựng được rồi. 10 người mỗi tòa nhà là quá ít. Có 68 người sống trong tòa nhà của chúng tôi. Anh chỉ cho 10 người mỗi tòa nhà. Vậy đến lúc đó chúng tôi chia như thế nào? Tôi nghĩ anh có hiểu lầm gì không? Tiểu gia không làm việc thiện cho các người. Được rồi, không nói được thì chúng ta cứ đánh nhau đi. Chờ đã, Đức Phát, đừng vội đại diện cho tất cả chúng tôi. Tôi cảm thấy số lượng vật tư này vẫn có thể nói chuyện lại. Mỗi tòa nhà 10 người thì hơi ít quá. Đức Phát tiên sinh, anh xem còn có thể cho thêm một chút không? Mỗi ngày phải cung cấp thức ăn cho 500 người. Các người cảm thấy rất ít sao? Được rồi, cảm thấy ít thì tôi thôi. Không cho gì cả. Hài lòng chưa? Lưu Vi nhìn Trương Đạo và Trần Khải Minh ở bên cạnh, nhanh chóng nói với Đức Phát.
Đừng như vậy, Đức Phát tiên sinh, chúng tôi không chê ít nữa. Anh có thể nói về các điều kiện khác trước. Được. Tôi cung cấp đồ tiếp tế cho các người, nhưng vật tư của tiểu gia không phải cho không. Nghe này, tôi có một lô hạt giống. Tôi nghĩ chúng ta có thể trồng trọt để có được nguồn thức ăn ổn định. Chắc các người đều biết trồng trọt nhỉ? Đức Phát tiên sinh, thời tiết lạnh quá, không thể trồng trọt được. Lời nói không thể quá chắc chắn. Nếu anh nghĩ lúa mì không tốt, tôi vẫn có những hạt giống khác ở đây. Gạo, kê, ngô, kiểu gì cũng có một loại phù hợp với các người. Đức Phát, đừng đùa nữa, anh xem bên ngoài bao nhiêu độ. Hơn nữa, băng tuyết thì biết trồng ở đâu. Băng tuyết thì sao? Không phải các người cũng sống sót sao? Về việc trồng ở đâu, vấn đề này dễ giải quyết. Các người chỉ cần cùng nhau đào tuyết ra, bên dưới chính là đất canh tác. Đức Phát tiên sinh, nếu anh muốn mọi người trồng trọt cho anh, thì anh phải cung cấp đầy đủ lương thực. Như bây giờ đây, 500 phần ăn là quá ít. Im đi, tôi cần nhiều người làm việc. Mỗi tòa nhà đều phải có người dọn đất nông nghiệp, nhận vật tư dựa trên năng suất lao động của các người. Tôi không nuôi những người ăn không ngồi rồi. Nếu đồng ý với điều kiện tôi đưa ra và thực hiện nghiêm túc, tôi sẽ đảm bảo khẩu phần cho các người. Sau này đồ ăn, áo bông hay áo lông vũ, thậm chí cả vật tư y tế cũng có thể cung ứng liên tục. Nghe đến đây, một số người đã không thể ngồi yên. Trần Khải Minh liền sốt sắng hỏi: Đức Phát, anh thật sự có thể kiếm được thuốc lá sao? Ha ha ha, Trần Khải Minh, đám người đó đều nghiện thuốc nặng. Họ có thể nhịn ăn, nhưng mà thiếu thuốc thì phát điên mất. Thực lực của tôi ở đây, các người có muốn hay không, tự suy nghĩ đi. Đức Phát, chỉ cần có thuốc là tôi đồng ý ngay, không một lời oán trách. Nhưng phải cam kết mỗi ngày ít nhất cho tôi 2 gói. Bọn tôi cũng cùng yêu cầu với anh ấy. Khẩu khí cũng lớn đấy. 5 người các anh, tôi chỉ có thể chia mỗi người 1 gói mỗi nhiều ngày. Hơn là không có đâu. Trần Khải Minh và Lưu Vĩ vội vàng gật đầu đồng ý. Chỉ sợ Đức Phát đổi ý. Vậy coi như chúng ta đã thống nhất, mỗi ngày 1 gói, anh nhất định phải đưa đấy. Vậy nhé. Buổi thương lượng hôm nay đến đây là đạt được đồng thuận. Nhưng có hàng trăm người đang định lợi dụng buổi đàm phán để tập kích Đức Phát. Họ định chiếm lấy khu phố phía đông, nhưng Đức Phát đã biết trước tất cả. Các người đã sắp xếp người hết rồi đúng không? Muốn nhân lúc tôi đang đàm phán với họ để bất ngờ tấn công tôi à? Đức Phát tiên sinh, anh đang nói gì vậy? Không đâu, chúng tôi vẫn đang ở đây. Sao có thể ra tay với anh được? Chuyện này không phải trò đùa, liên quan đến tính mạng mà. Được, các người nhớ kỹ, lát nữa kiểm tra khu vực thật kỹ cho tôi, làm ngay lập tức. Tiểu ra đây sẽ cho các người thấy thế nào là thực lực thật sự. Đức Phát lập tức xuống lầu. Anh ta bất ngờ rút ra một chiếc rìu. Sau đó hô lớn, đây là địa bàn của tôi, các người cũng dám tới đây gây sự. Thật không biết ai cho các người dũng khí đó. Lương Tĩnh Như à, nếu đã đến thì ở lại hết đi. Mọi người nhìn thấy Đức Phát tay cầm một cái rìu đe dọa mọi người, đều phát ra một trận cười nhạo. Đức Phát nhìn đám người cố chấp đó, ngay lập tức một bước nhảy lên trước. Lúc này Đức Phát giống như thần chiến tranh, la hét với mọi người: tôi cho các người cười, cứ mang theo tiếng cười đó xuống địa ngục đi. Lúc này chiếc rìu trên tay của Đức Phát biến đổi, trở nên khổng lồ. Bầu trời lúc này mây đen khắp nơi, cảm giác áp bức bao trùm toàn bộ khu vực. Trong nháy mắt, Đức Phát lao vào đám đông. Một nhóm người lập tức chớp ngay tại chỗ. Những người chưa chớp thì sợ hãi chạy trốn. Chỉ có chút can đảm này cũng dám đánh lén tôi. Tận thế cùng phong băng giá toàn cầu ập đến. Đức Phát bị giữ lại trên lầu bởi 5 đại diện tiểu khu. Cả nhóm chuẩn bị tập kích anh, nhưng bị anh dùng rìu quét sạch. Thực lực của tôi, các người đã thấy rõ chưa? Ai còn không phục sẽ có kết cục như bọn họ. Điều kiện của tôi, chắc các người đã cân nhắc kỹ. Đức Phát, tôi chấp nhận điều kiện của anh. Chúng tôi không có ý kiến gì. Vương Cường và Lưu Vĩ không nói gì, chỉ im lặng gật đầu. Có lẽ vì không biết phản ứng ra sao, đành giơ tay đồng ý. Lưu Vĩ thấy vậy, cũng đành miễn cưỡng giơ tay. Tôi cũng chấp nhận yêu cầu của anh. Thế thì tốt rồi. Từ ngày mai, tất cả bắt đầu làm việc. Chiều mai, tôi sẽ thông báo các đại diện đến nhận vật tư. Tôi nói trước, phải làm việc chăm chỉ. Tôi sẽ để mắt tới các người. Ai dám lười biếng thì đừng trách tôi vô tình. Một vài người gật đầu đồng ý, bởi vì áp y ghi đằng sau Đức Phát không đùa được đâu. Vừa rồi hành động của Đức Phát, mọi người đều nhìn thấy rồi. Chỉ với một cái rìu, hàng chục người đã thiệt mạng. Không ai trong số họ muốn bị rớt ngay bây giờ. Được rồi, mọi người về đi. Sau khi 5 đại diện khu vực khác rời đi, các chủ sở hữu của khu phố phía đông trong lòng có thể coi là thở phào nhẹ nhõm. Sau đó nhanh chóng chạy đến đây hỏi về kết quả đàm phán. Họ bị đe dọa bởi sức mạnh của tôi, buộc phải lựa chọn thỏa hiệp.
nhưng cần cung cấp cho họ 500 phần thức ăn mỗi ngày để đổi lấy hòa bình và tất cả các người cần tham gia lao động, phát triển nông nghiệp mới trong tương lai, quy hoạch lại đất canh tác. Tất cả đều là vì sinh tồn sau này, mỗi ngày phải cho họ 500 suất ăn. Đức Phát, anh có làm được không? Nếu cho họ tất cả thức ăn, vậy chúng ta thì sao? Mọi người đều rất không hiểu, tại sao Đức Phát lại đưa ra điều kiện như vậy. Dù sao thì khi Đức Phát đưa ra quyết định, cũng chưa từng thương lượng với họ. Lúc này Đức Phát không vội vàng giải thích. Nếu không đạt được thỏa thuận này, các người muốn gì? Thật sự dự định cùng mấy khu vực khác ra trận đánh nhau? Tiểu gia, tôi không sợ. Cho dù có nhiều người đến đâu, tôi cũng không sợ. Nhưng chỉ dựa vào các người, thì có chịu được không? Xung quanh một nhóm hàng xóm, không ai dám đứng ra nói chuyện. Dù sao toàn bộ khu phố phía đông, 99,99% đều phụ thuộc vào một người. Nếu Đức Phát tức giận mà bỏ mặc, bỏ rơi họ, anh ta tự mình vẫn có thể sống tốt. Nhưng mà 500 phần thức ăn, bản thân họ còn không đủ chia, không phải sẽ bị những người khác trong khu đó cướp và rớt hết sao? Mọi người không cần lo lắng quá nhiều, tôi có rất nhiều thức ăn và vật tư trong tay. Dù sao, tôi sẽ không để mọi người đói chót. Sau khi nghe được câu trả lời của Đức Phát, mọi người vui vẻ rời đi, chỉ có chú bảo vệ ở lại. Một mặt ngơ ngác nhìn Đức Phát rất lâu, như thể anh ta chưa bao giờ quên Đức Phát. Chú bảo vệ, đừng cứ nhìn tôi như vậy. Trên mặt tôi có hoa không? Không, tôi chỉ nghĩ hành động của anh hôm nay có chút kỳ lạ. Hoàn toàn không giống anh. Chú không hiểu tại sao tôi lại hợp tác với họ như vậy. Cũng phải thôi, tôi luôn cảm thấy thỏa hiệp không giống như phong cách trước đây của anh. Hợp tác với họ chỉ là một phần kế hoạch của tôi. Hôm nay tôi định gọi những đại diện khu phố đó lại đây, rồi rớt hết tất cả. Đến lúc đó mấy khu phố gần đó không có thủ lĩnh sẽ trở nên hỗn loạn. Tới lúc đó, cơ hội của chúng ta sẽ đến. Nhưng hôm nay họ chỉ gửi 5 đại diện tới. Mặc dù là 5 nhà lãnh đạo quyền lực nhất, nhưng ngay cả khi họ làm vậy cũng vô dụng. Sau tất cả, những người khác đã hình thành và thành lập các liên minh. Vậy lúc này chúng ta phải thể hiện sự yếu đuối, kiên nhẫn trước để cho thấy mình yếu. Hãy để họ nghĩ chúng ta không dám đồng thời gây chiến với mấy tiểu khu cùng lúc, buộc phải thỏa hiệp với họ. Hiểu rồi, hóa ra là như thế này. Đúng vậy không? Tôi vẫn đang nghĩ về những gì anh đã làm trước đây. Hoàn toàn không giống tính cách của anh. Chú bảo vệ, chú hiểu chưa? Mê mông, mặc dù nghe không hiểu lắm, nhưng cảm thấy rất hợp lý. Tôi đang đào hố cho họ. Trước hết, số lượng vật tư có hạn, mỗi tòa nhà chỉ có 10 suất ăn. Như thế này, vật tư sau này chắc chắn là không đủ ăn. Dù sao bây giờ là con người để sinh tồn, cái gì cũng có thể làm được. Khi tôi phân phát thức ăn cho họ, mọi người đều có thể nhìn thấy, nhưng đại diện của các khu khác nhau đã ăn. Sau khi hàng hóa và vật tư được lấy về, nếu họ không gửi cho tất cả mọi người trong cộng đồng, chú đoán lúc này, điều gì sẽ xảy ra ở các khu chứ? Như vậy họ sẽ nội loạn, bắt đầu chống đối, làm cho họ nội loạn. Những người không có được vật tươi sẽ từ hy vọng rơi xuống tuyệt vọng, càng rơi càng sâu hơn. Trong vực thẳm của tuyệt vọng, thiên đường, địa ngục, nỗi đau đó còn khó chịu hơn cả cái chết. Họ sẽ tự cắn nhau, giết hại nhau. Đức Phát, anh thật thông minh, thật kinh khủng. Nhưng tại sao anh lại để họ trồng tiếp chứ? Cây trồng đâu? Bây giờ băng tuyết, muốn trồng trọt thì không thể nào. Chú bảo vệ, có những thứ chú phải nhìn sâu vào trong. Đừng bao giờ nghĩ mọi việc đều đơn giản. Tôi để họ trồng trọt chỉ đơn giản là làm gia tăng mâu thuẫn của họ, đồng thời tiêu hao thể lực của bọn họ. Dù sao bây giờ, họ chỉ có thể tiêu hao thể lực. Ngoài ra không có gì cả. Tôi hiểu rồi. Bây giờ hy vọng sống sót của gia đình tôi, tất cả đều phụ thuộc vào anh. Tôi sẽ làm những gì anh bảo tôi làm. Chú bảo vệ, tiếp theo chúng ta sẽ tiếp tục đi theo kế hoạch. Sau đó xem tình hình phía sau sẽ phát triển đến bước nào. Đức Phát nói với chú bảo vệ, đây chỉ là một phần của kế hoạch. Thực tế, anh ấy vẫn còn nhiều kế hoạch chưa nói với anh ta. Bởi vì Đức Phát biết rõ, chủ hộ của khu phố phía đông đã có người âm thầm thông đồng với các khu vực khác và những người xung quanh.